Tô Hạ, chủ tịch tập đoàn Hạ Sinh. The film was translated and narrated by M Media. Ai đang la hét ở đó? Quên mày, tự giác cút ngay cho tao. Phó tổng, ngài không sao chứ? Nhiều máu quá. Sao cô ta lại có lệnh bài bá chủ? Cái lệnh bài bá chủ này tại sao lại xuất hiện ở đây? Lẽ nào người của phó gia sắp đuổi tới rồi? Tôi đã đặt vé máy bay cho ngài rồi, ngài phải lập tức xuất ngoại. Đợi tôi một chút. Alo, có phải bệnh viện trung tâm thành phố không? Trong rừng kinh đô có một người ngất xỉu. Mấy người nhớ đến đón đi nhé. Mau đi thôi. Bây giờ làm ăn khó quá. Triệu Thành, tổng tài tập đoàn Triệu Thị, tối muộn còn bắt tôi đi gặp mặt. Không ngờ đến cái nơi tồi tàn này để bàn chuyện làm ăn mà có thể gặp được mỹ nhân nữa chứ. Tiểu thư, cô không sao chứ? Tiểu thư, cô không sao chứ? Là anh đã cứu tôi chứ còn gì nữa. Nếu không phải tôi kịp thời phát hiện ra cô thì cô chắc đã mất mạng từ lâu rồi. Khoa cấp cứu. Đại tiểu thư, chuyện cô bảo tôi điều tra đã có tin tức rồi. Thế nào rồi? Cảnh Ly, trợ lý Tô Hạ. Nơi đó trống trải, tạm thời không có máy quay giám sát. Khi tôi chạy đến đó, Triệu Thành quả thật đã xuất hiện ở đó rồi. Lẽ nào thật sự là Triệu Thành đã cứu tôi? Đại tiểu thư, cô có nhìn rõ mặt của những người đó không? Không có. Nhưng nhất định có người cố ý muốn khiến tôi biến mất khỏi thế giới này. 5 năm sau, mọi việc đã ổn thỏa cả chưa? Đại tiểu thư cứ yên tâm, tập đoàn Minh Thịnh đã đồng ý hợp tác dự án với tập đoàn Triệu Thị. Rất tốt. Có bất cứ vấn đề gì báo cáo lại cho tôi. Vâng. Alo, con trai. Có chuyện gì vậy? Mẹ, tập đoàn Minh Thịnh đã đồng ý hợp tác với chúng ta rồi. Đây là chuyện tốt mà. Vương Tuệ Châu, mẹ của Triệu Thành. Có phải là Tiểu Mạn đã giúp đỡ không? Chúng ta nhất định phải cảm ơn người ta thật tử tế. Mẹ đang làm gì vậy? Làm gì? Triệu Thành ta vì công ty ngày ngày bôn ba bên ngoài, còn cô là vợ của nó, không quản lý gì cả. Cô suốt ngày chỉ biết ở nhà. Cô làm cái gì? Tô Hạ, tôi nói cho cô biết, loại người như cô không có gì cả. Ở cái nhà họ Triệu chúng tôi sẽ không có ngày tốt lành đâu. Mẹ, con đừng có gọi bậy. Con gả vào nhà họ Triệu bao nhiêu năm nay, tại sao mẹ cứ luôn nhắm vào con vậy? Nhà họ Triệu chúng tôi ở kinh đô này cũng coi là có chút tiếng tăm, nhân vật có máu mặt. Ngoại trừ tập đoàn Hạ Sinh khiến chúng ta phải kiêng dè vài phần. Còn về cô, không tiền, không quyền, không địa vị, để cô bước chân vào cửa, coi như chúng tôi mù mắt.
Kêu cái gì mà kêu, kêu đến đau hết cả đầu. Nhìn cái gì mà nhìn, tôi nói cho cô biết. Cô đáng đời. Triệu Thành nhà chúng tôi vất vả xã giao, may nhờ có Tiểu Mạn giúp đỡ, giúp chúng ta có được hợp tác với tập đoàn Minh Thịnh. Hợp tác của tập đoàn Minh Thịnh rõ ràng là con. Được rồi, không giúp được gì thì đừng có ở đây gây thêm phiền phức nữa. Nhanh chóng dọn dẹp chỗ này đi. Sau đó đi cho khuất mắt. Nhìn thấy cô thật phiền. Tiểu Mạn, lần này nhờ có con, Triệu Thành mới có thể cùng tập đoàn Minh Thịnh đạt được thỏa thuận hợp tác. Trương Tiểu Mạn, tiểu thư Trương gia. Bác gái nói gì vậy? Là do bác gái dạy dỗ anh Triệu Thành ưu tú như vậy. Con không giúp được gì nhiều, chỉ được cái miệng ngọt. Nếu ta có được một đứa con dâu như con thì đúng là có phúc 8 đời. Tiểu Mạn, cảm ơn em rất nhiều. Lần này em đã giúp anh một việc lớn. Theo anh thấy, cái con Tô Hạ kia không có điểm nào sánh bằng em cả. Đồ con gái nhà quê không quyền không thế. Tiểu Mạn của chúng ta lại là thiên kim của Trương thị, sao có thể so sánh với loại đàn bà thôn quê đó được. Mẹ, con đã về rồi. Đừng gọi tôi là mẹ, nghe mà ghê tởm. Tô Hạ, cô về vừa hay đấy. Ngày mai đi đến cục dân chính với tôi. Đi cục dân chính làm gì? Đương nhiên là ly hôn rồi. Tiểu Mạn nhà người ta đã giúp tôi có được hạng mục hợp tác, không giống như mấy người rảnh rỗi. Triệu gia chúng tôi không nuôi người rảnh rỗi, đặc biệt là loại người vô dụng như cô. Mẹ, tập đoàn Minh Thịnh là một công ty lớn. Mẹ cảm thấy Trương Tiểu Mạn dựa vào cái gì mà có thể lấy được? Tô Hạ, ý cô là gì? Được rồi, ba của Tiểu Mạn là chủ tịch tập đoàn Trương thị. Tiểu Mạn là thiên kim của Trương thị. Nếu Tiểu Mạn không được thì cô Tô Hạ được chắc. Mẹ, con gả vào Triệu gia bao nhiêu năm như vậy, chuyện lớn chuyện nhỏ trong nhà, chuyện nào không phải do con lo liệu. Anh ta Triệu Thành mỗi lần uống rượu gây sự, lần nào không phải con thay anh ta thu dọn tàn cuộc. Những điều này mẹ đều không thấy sao? Đừng nói nữa. Tô Hạ, cô có giúp được gì đâu. Cái kinh đô này vẫn chưa tới lượt cô lên tiếng. 9 giờ sáng mai gặp nhau ở cổng cục dân chính. Dù không trèo cao được tập đoàn Hạ Sinh, cũng có thể kéo được tập đoàn Trương thị. Không giống như ai đó cái gì cũng không có. Tập đoàn Hạ Sinh chỉ sợ các người không có bản lĩnh đó thôi. Chứng nhận ly hôn. Con trai thế nào rồi? Xong rồi. Tô Hạ, chúng ta đi đến ngày hôm nay cũng coi như là sòng phẳng rồi. Sau này nếu như cô thật sự khốn đốn đến mức không còn nơi nào để đi, cũng đừng đến tìm tôi. Triệu Thành, 5 năm trước là vì anh cứu tôi mới đem lòng yêu anh. Sớm biết anh là kẻ vô lại như vậy, sao tôi có thể ở nhà họ Triệu các người nhẫn nhục chịu đựng nhiều năm như vậy. Đến nước này rồi, tôi cũng không giấu gì cô nữa. Người cứu cô 5 năm trước không phải là tôi. Nếu không phải thấy cô có chút nhan sắc, tôi, Triệu Thành, sao có thể cưới cô về nhà. Anh không hề cứu tôi. Vậy vết sẹo ở tay phải của anh, vết sẹo này là do bạn gái cũ đáng yêu của tôi để lại cho tôi đấy. Cô đúng là ngây thơ thật đấy.
Thì ra không phải là anh. Tô Hạ, loại người như cô đến kinh đô còn chẳng có số má gì, đừng có mà cứ bám lấy Triệu Thành nhà chúng tôi nữa. Vẫn là chúc cô sớm tìm được nhà mới. Nhưng mà có ai lại muốn một người phụ nữ đã ly hôn chứ? Anh Triệu Thành, em ngày kia vừa hay phải đi tham gia một buổi tiệc rượu của tập đoàn Minh Thịnh. Anh đi cùng em nhé. Lát nữa anh có thời gian cùng em đi chọn lễ phục không? Được, anh đi cùng em. Con trai, con mau đi đi. Mẹ ở nhà chờ con về. Xem kìa, hai đứa thật xứng đôi. Loại người như cô, đầu óc trống rỗng, cả cái kinh đô này e là cũng chẳng ai thèm để ý đâu. Đúng là rất xứng đôi. Cha nam tiện nữ trời sinh một cặp. Đừng tưởng rằng tôi nhường một bước thì các người có thể muốn làm gì thì làm. Nên biết rằng tôi và Triệu Thành đã ly hôn rồi. Tôi cũng không cần phải tôn trọng các người nữa. Cảnh Ly, giúp tôi sắp xếp một cuộc gặp với Tổng Giám đốc Tập đoàn Phó Thị, Phó Cẩn Xuyên. Phó Tổng, đây là Thiên Kim Triệu gia, vừa từ Mỹ du học trở về, tư chất thông minh, giống như ngài cũng từng du học ở Mỹ. Không cần. Thiên Kim Vương gia, giống như ngài cũng thành lập công ty. Không gặp. Con gái út nhà họ Chu, xinh đẹp, cầm kỳ thi họa đều tinh thông. Hơn nữa, tôi đã nói rồi, tất cả đều không gặp. Ở đây còn có một người nữa. Là cô ta. Phó Tổng, sao đột nhiên ngài dừng lại vậy? Xin lỗi Phó Tổng, lát nữa ngài có thời gian không? Chọn cô ta đi. Nhưng tôi đã từ chối cô ấy rồi. Đó là việc của anh, không liên quan đến tôi. Cái gu của Phó Tổng này mình càng ngày càng không hiểu nổi. Phó Tổng đang họp, lát nữa sẽ qua. Tô tiểu thư, mời cô ngồi đợi một lát. Được. Lý chủ quản tập đoàn Phó Thị. Phó Tổng, ở nước ngoài bao nhiêu năm như vậy, thời gian đã tàn phá ngài thành ra thế này. Xin chào, tôi không phải. Hiểu thì hiểu thôi. Chỉ là vóc dáng của chúng ta vẫn là phải quản lý một chút, khôi phục lại phong thái năm xưa chứ. Không phải, cô có phải có hiểu lầm gì với tôi không? Tôi đã nói tôi không phải. Được rồi, Phó Tổng, tôi cũng lười nói nhảm với anh. Vốn dĩ tôi đến đây là để tìm anh bàn một vụ giao dịch. Chỉ là bên cạnh anh có kiểu bạn trai đẹp trai nào không? Giới thiệu cho tôi với. Kiểu 8 múi bụng ấy, bắt tay có lực, ngũ quan đoan chính ấy. Tô tiểu thư thấy tôi thế nào? Anh là ai? Phó Tổng, cái văn kiện kia tôi để trên bàn cho ngài rồi. Tôi đi trước. Tôi tệ đến thế cơ. Phó Tổng, anh là Phó Cẩn Xuyên. Là tôi. Vậy vị vừa nãy là? Vừa nãy là chủ quản công ty chúng tôi. Sao? Sao, tôi với anh ta giống nhau lắm hả? Cô xem tôi thế nào? Phó Tổng đương nhiên là ngoại hình điển trai, tài năng vượt trội, cực phẩm trong cánh đàn ông. Vậy Tô tiểu thư vừa nãy còn nhận nhầm tôi thành anh ta. Còn nói cái gì? Bắp tay có lực, 8 múi bụng. Anh đừng nói nữa. Tô tiểu thư vừa lên đã nhào vào lòng. Không hay đâu.
Hôm nay tôi đến đây là muốn tìm anh, bàn một vụ làm ăn. Đường là tổng tài tập đoàn Hạ Sinh, muốn bàn giao dịch với tôi. Vậy thì tôi xin rửa tai lắng nghe. Không hổ là tuổi còn trẻ, đã sáng lập ra phó thị, phó tổng. Cái gì cũng không qua mắt được anh. Tô tiểu thư cũng không tệ. Ngay cả trợ lý đi theo tôi bao nhiêu năm như vậy cũng không nhận ra. Tập đoàn Hạ Sinh vốn là người dẫn đầu trong thương trường. Tô tiểu thư, lần này muốn bàn gì? Chúng ta kết hôn đi. Theo tôi được biết, Tô tiểu thư vừa mới ly hôn với Triệu công tử nhà họ Triệu xong đúng không? Dựa vào đâu mà cô cho rằng Phó Cẩn Xuyên tôi lại muốn một người phụ nữ đã qua một đời chồng? Theo tôi được biết, Phó tổng năm nay mới về nước, hiện tại đang khai thác, đều là thị trường nước ngoài. Các hạng mục trong nước vẫn còn đang trong giai đoạn khởi đầu. Mà tôi lại là tổng tài của Hạ Sinh. Anh và tôi hợp tác chắc chắn là đôi bên cùng có lợi. Vụ làm ăn này, Phó tổng chắc chắn sẽ có lời mà không lỗ. Nếu tôi không đồng ý thì sao? Phó tổng còn có chỗ nào không hài lòng sao? Không hài lòng, chỗ nào cũng không hài lòng. Tôi không đồng ý. Phó Cẩn Xuyên, anh đừng có vô lý như vậy. Các ngài muốn uống cà phê không? Đi ra. Được, tôi đi ngay đây. Tôi đắc tội gì với hai vị tổ tông này vậy? Tôi khổ quá. Tô tiểu thư, đã đến nước này tôi cũng không giữ cô ở lại. Mời về, Phó Cẩn Xuyên. Tôi lười nói nhảm với anh. Tô tiểu thư đi thong thả. Tiêu Khâm. Phó tổng, vị Tô tiểu thư này chẳng phải là người anh muốn gặp sao? Anh có cảm thấy cô ta rất quen mắt không? Là thấy quen mắt. Hình như đã gặp ở đâu rồi. Nhớ ra rồi. Không có. Cút. Vâng, Phó tổng. Tô Hạ, chúng ta còn một chặng đường dài phía trước. Cái tên Phó Cẩn Xuyên này thật sự là không biết tốt xấu. Đại tiểu thư, vậy chúng ta có nên hủy bỏ tiệc rượu của tập đoàn Minh Thịnh không? Không cần. Chẳng qua chỉ là đàn ông thôi mà. Một mình tôi đi là được, cũng như nhau thôi. Đúng rồi, tôi kêu cô điều tra lại chuyện 5 năm trước. Điều tra thế nào rồi? Đại tiểu thư, sau này tôi có mở rộng lại phạm vi. Cuối cùng trong máy quay giám sát ở Tây Giao, phát hiện người khả nghi, người áo đen, nghi ngờ là người tấn công cô. Thông tin cụ thể thì sao? Người này tên là Vương Hoán, luôn đeo mặt nạ. Không ai biết bộ dạng thật của hắn. Cho nên tạm thời vẫn chưa rõ hắn hiện giờ đang ở đâu. Vậy người đã cứu tôi 5 năm trước có tin tức gì không? 5 năm trước, ở vùng ngoại ô Tây Giao, phát hiện một chiếc điện thoại. Bên trong có một chiếc thẻ điện thoại. Thông qua biện pháp kỹ thuật phân tích, phát hiện là làm ở Mỹ. Nước Mỹ. Đúng vậy. Phó Cẩn Xuyên hình như là từ Mỹ trở về. Chẳng lẽ... Không thể nào. Sao có thể là cái tên đáng ghét đó chứ? Tuyệt đối không phải. Tiệc rượu tập đoàn Minh Thịnh. Tô Hạ, sao cô lại ở đây? Những nơi thế này lại là nơi vô danh tiểu tốt như cô có thể đến sao? Tôi có ở đây hay không có liên quan gì đến cô. Trong khi cô nhặt lấy giày rách người khác không cần, cũng không sợ mất mặt. Tô Hạ, cô có ý gì? Đây không phải là Triệu đại công tử sao? Không nói lời nào, tôi còn tưởng là chó đang sủa đấy. Tô Hạ, chẳng phải là cô lén lút lẻn vào đây đấy chứ? Cũng đúng, ở kinh đô này mà lại có loại người như cô sao? Một kẻ vô danh tiểu tốt muốn cảm nhận được khí phách của tập đoàn lớn này, e rằng chỉ có thể dùng những thủ đoạn hèn hạ này thôi nhỉ? Tô Hạ, vậy thì cô nói sớm với chúng tôi đi chứ. Vậy thì có lẽ tôi còn miễn cưỡng để cô với thân phận trợ lý riêng của tôi đi theo và mở mang tầm mắt. Tiểu Mạn vẫn chu đáo nhất. Muốn tình tứ thì về nhà mà tình,
Đừng có ở đây làm mất mặt được không? Suối quẩy. Cô đừng hòng đi. Tôi không biết là với thân phận gì mà cô vào được đây. Hôm nay tôi nhất định phải vạch trần cô. Tôi đếm 3 cái. Bỏ cái móng heo của cô ra. Tôi không đấy. Cậu đi gọi quản lý của các người ra đây. Đi đi chứ, cậu bị điếc sao? Không nghe thấy tôi nói gì hả? Tô Hạ, hôm nay tôi nhất định không buông đấy. Xem cô làm gì được tôi. Cô tưởng cô là tổng giám đốc của tập đoàn Hạ Sinh, là có thể ở kinh đô này muốn làm gì thì làm. 3. Đau quá. Tô Hạ, cô làm gì vậy? Mau thả Tiểu Mạn ra, nhanh lên. Tô Hạ, cô mau thả tôi ra. Cô coi chừng tôi bảo bố tôi đuổi cô ra khỏi kinh đô. Dựa vào ông ta thôi, e rằng không có bản lĩnh đó đâu. Trình tổng, giám đốc tập đoàn Minh Thịnh. Tiệc rượu tập đoàn Minh Thịnh. Trình tổng, ngài đến rồi. Cái người phụ nữ này không biết dùng thân phận của ai trà trộn vào đây. Ngài mau đuổi cô ta ra ngoài đi. Cái tôi đã nói rất nhiều lần rồi. Tôi đường đường chính chính đi vào. Đường đường chính chính đến tham gia tiệc rượu của tập đoàn Minh Thịnh, không phải nam nữ đi cùng thì cũng là tổng giám đốc tập đoàn. Cô Tô Hạ thì là cái gì chứ? Tô Hạ, cô ly hôn với tôi mới được mấy ngày mà đã ra cái thể loại này rồi. Cô cũng đâu phải là bạn gái của ai. Một mình mà dám dùng thân phận không quang minh trà trộn vào cái hội trường này. Cô đúng là đồ hạ tiện. Tô Hạ, cô dám đánh tôi? Đánh anh đấy thì sao? Đem theo rác của anh rồi cút ngay đi. Tô Hạ cô. 3. Cô đúng là đồ đàn bà chanh chua, chẳng ai thèm lấy cô đâu. Lại còn là đồ bỏ đi đã ly hôn nữa chứ. Nếu thật sự là một mình lén lút trà trộn vào đây thì cô cũng đừng có giấu giếm nữa. Cô ấy đi cùng tôi. Đây chẳng phải là Phó Tổng, người trẻ tuổi đã sáng lập ra tập đoàn Phó Thị sao? Trông đẹp trai thật đấy. Đây không phải là mơ chứ? Thật sự là Phó Cẩn Xuyên. Trông đẹp trai quá đi mất. Phó Tổng, ngài vừa nói là cô ấy đi cùng ngài sao? Sao nào? Có vấn đề gì sao? Tôi tuyên bố Tô Hạ là vợ của Phó Cẩn Xuyên. Phó Cẩn Xuyên, rốt cuộc anh đang giở trò quỷ gì vậy? Tô tiểu thư, nếu cô còn muốn hợp tác thì ngoan ngoãn nghe lời tôi. Tô Hạ, chắc không phải là giả đấy chứ? Tôi thấy chẳng qua là Phó Tổng thấy cô đáng thương nên thương hại thôi. Không sai. Đây chính là chồng tôi, Phó Cẩn Xuyên. Tô Hạ, cô đúng là không biết xấu hổ. Mới ly hôn với tôi được mấy ngày đã quyến rũ người đàn ông khác rồi. Nhưng mà cũng phải thôi, ở kinh đô mà không dựa vào đàn ông để leo lên thì loại vô danh tiểu tốt như cô chắc là sống thảm lắm nhỉ. Anh Triệu Thành. Triệu Thành, ăn cái gì mà mồm thối thế? Ai cho anh to gan ở đây sỉ nhục vợ tôi? Trình giám đốc, tập đoàn Minh Thịnh của các người là từ khi nào bắt đầu đến cả mấy con tôm tép này cũng có thể thả vào nuôi? Cái buổi tiệc rượu này tổ chức đúng là mỗi năm đều tệ đi rồi. Phó Tổng, thật sự là ngại quá. Là tôi sơ suất, tôi sẽ giải quyết ngay. Mấy người, đưa hai người này ra ngoài cho tôi. Trình Tổng, ngài có ý gì đây? Tôi đây là do ngài đích thân mời đến đấy. 3.
Cô đừng tưởng rằng dựa vào tập đoàn Phó Thị thì cô có thể một bước lên mây. Sớm muộn gì cô cũng bị chơi chán thôi. Tô Hạ, tôi nói cho cô biết, chủ tịch tập đoàn Hạ Sinh là bạn thân của tôi. Tôi sẽ bảo cô ấy dạy dỗ cô. Thật sao? Vậy thì cô phải nói rõ với cô ấy. Chờ đấy. Đứng im đấy cho tôi. Tô Tổng, hôm nay thuộc hạ phạm lỗi nghiêm trọng, mong Tô Tổng thứ tội. Thứ tội thì không cần. Hợp tác giữa tập đoàn Minh Thịnh và Triệu Thị hủy bỏ đi. Vâng Tô Tổng, tôi sẽ phái người đi làm ngay. Chỉ là vì sao hôm nay Tô Tổng lại che giấu thân phận của mình? Chuyện xã hội bớt hỏi han đi. Vâng. Đại tiểu thư, về Vương Tuệ Châu và chứng cứ phạm pháp của Triệu Thành đang được bí mật thu thập. Bọn họ tạm thời còn chưa có phòng bị. Cô tiếp tục theo dõi đi. Vâng. Thưa lão gia, người phụ nữ Tô Hạ đó lại bắt đầu điều tra lại chuyện 5 năm trước rồi. Có tra ra cậu không? Bọn họ tạm thời vẫn chưa rõ thân phận cụ thể của tôi. Tô Hạ hình như đang đi rất gần với chủ tịch tập đoàn Phó Thị, Phó Cẩn Xuyên. Gần đây còn ở tiệc rượu của tập đoàn Minh Thịnh tuyên bố kết hôn rồi. Phó Cẩn Xuyên, 5 năm trước chính là hắn phá hỏng chuyện của chúng ta. Nếu không phải hắn, chủ tịch của tập đoàn Hạ Sinh này đã sớm là chúng ta rồi. Phải cho hắn ta chút sắc màu mới được. Nghe nói Triệu Thành vừa mới bàn xong hợp tác với tập đoàn Minh Thịnh. Tiểu Thành thật là trẻ tuổi tài cao. Đương nhiên rồi, con trai của Vương Tuệ Châu ta đó, sao có thể kém được chứ. Hơn nữa, Trình tổng của tập đoàn Minh Thịnh còn đặc biệt xem trọng nó đấy. Con trai Tiểu Thành, chúng ta đang nói chuyện về con đây này. Tập đoàn Triệu Thị này dưới sự dẫn dắt của con đã thực sự trở thành người dẫn đầu trong ngành rồi. Giỏi lắm. Tiểu Thành, con cũng giỏi quá đi. Đâu có, mọi người quá khen rồi. Xem này, Minh Thịnh Trình tổng, điện thoại của Trình tổng tập đoàn Minh Thịnh. Chắc là lại có dự án gì đó muốn tìm con bạn đây mà. Con ra ngoài nghe máy đây. Tiểu Thành, con cứ nghe ở đây đi. Vừa hay, để chúng ta cũng được hưởng chút lộc. Đúng đó. Triệu Thành, chúng tôi hủy bỏ hợp tác với anh. Trình tổng, chuyện này là sao vậy? Không phải trước đó chúng ta đã nói chuyện rất tốt. Hơn nữa, Trình tổng, dự án này của tôi là do thiên kim tiểu thư của tập đoàn Trương Thị, Trương Tiểu Mạn giúp tôi có được đấy. Ngài không thể không nể mặt cô ấy chứ. Cái gì mà tập đoàn Trương Thị? Dự án này rõ ràng là tập đoàn Hạ Sinh không làm nữa, nên mới để các người có được món hời. Tập đoàn Hạ Sinh, mai các người cứ mang hợp đồng đến công ty chúng tôi làm thủ tục bồi thường vi phạm hợp đồng đi, tự lo liệu đi. Nhất định là Phó Cẩn Xuyên giở trò quỷ rồi. Tô Hạ, tôi với cô chưa xong đâu. Phó tổng, chuyện về ngài và Tô Hạ kết hôn đang gây bão trên mạng rồi đấy. Phó tổng, ngài nói xem Tô Hạ này giấu kín thật kỹ đấy. Tôi nhất thời cũng không nhìn ra thân phận của cô ấy. Đó là do cậu không để ý thôi. Tô Hạ này thật sự là... Được rồi, sau này xin gọi cô ấy là thiếu phu nhân. Vâng, Phó tổng. Mấy ngày nay tôi mới nhớ ra, thiếu phu nhân chính là người mà Phó tổng đã cứu 5 năm trước. Phó tổng, ngài thật sự không định nói cho cô ấy biết sao? Để sau đi, cô ấy hình như vẫn chưa biết thân phận của tôi. Phó Cẩn Xuyên, cái đồ vô lại, anh rốt cuộc đang giở trò gì vậy? Thiếu phu nhân, mời ngồi. Là anh bảo cậu ta gọi như vậy sao? Sao nào, hài lòng không, thiếu phu nhân?
trong hồ lô của anh đang bán thuốc gì vậy? Người trước đây từ chối kết hôn là anh. Tuyên bố với bên ngoài là muốn kết hôn cũng là anh. Tô tiểu thư, cô hiểu lầm rồi. Tôi chỉ là suy nghĩ kỹ càng và cảm thấy cô hợp tác với tôi quả thật không lỗ. Phó tổng đây là đồng ý rồi. Đương nhiên. The film was translated and narrated by M Media. Có phải tôi đến không đúng lúc rồi? Đứng lại. Phó tiên sinh, hợp tác vui vẻ. Tô tiểu thư, xin chỉ giáo nhiều hơn. Trung tâm đăng ký kết hôn. Các người là tự nguyện kết hôn sao? Dạ, đúng vậy. Chồng tôi bị liệt mặt, mong chị thông cảm. Phó Cẩn Xuyên, cười một cái có được không? Chị chào chị. Hai chúng tôi là lần đầu kết hôn, không có kinh nghiệm gì. Lần sau sẽ tốt hơn thôi. Anh đang nói năng ngông cuồng gì vậy? Hai người có ảnh chụp chung nền đỏ làm chứng nhận không? Nếu không có thì đi chụp một tấm rồi quay lại nha. Được, Phó Cẩn Xuyên chúng ta đi. Khoảng cách của hai vị có thể xích lại gần một chút nha. Hai vị, cười vui vẻ lên một chút nha. Hôm nay kết hôn rồi. Tấm này rất đẹp đó. Bạn nam có muốn tháo đồng hồ tay phải xuống không? Đồng hồ với bộ đồ hôm nay có vẻ không hợp lắm. Tôi có thể giúp hai vị chụp vài tấm toàn thân. Không cần đâu, chúng ta đi thôi. Anh là ai? Chắn đường tôi làm gì? Tô Hạ, quen không? Tô Hạ, anh là gì của cô ta? Trương tiểu thư không cần căng thẳng. Giữa cô và tôi có thể là bạn bè. Anh và tôi vốn không quen biết, thế nào là bạn bè? Trương tiểu thư, kẻ thù của kẻ thù là bạn. Đạo lý này cô không thể không hiểu chứ. Tô Hạ, người phụ nữ này đắc tội không ít người nhỉ. Lọ thuốc này cô tìm cách cho Tô Hạ uống vào. Đây là... Yên tâm, uống không mất mạng đâu. Chỉ dạy cho một bài học thôi. Anh tại sao lại làm như vậy? Trương tiểu thư, chẳng lẽ lại không muốn Tô Hạ chịu chút khổ sở sao? Sao lại không muốn? Tôi nằm mơ cũng muốn loại bỏ người phụ nữ này. Tốt lắm, Trương tiểu thư. Sau này cơ hội hợp tác của chúng ta còn nhiều lắm. Tôi muốn các người làm một việc. Dùng thuốc này làm mê man người phụ nữ Tô Hạ kia, sau đó đưa cô ta đến nhà kho phía tây bỏ hoang. Nghe hiểu chưa? Hiểu rồi. Yên tâm giao cho chúng tôi. Chúng tôi nhất định làm tốt. Tô Hạ, tôi xem lần này cô còn có thể trốn đi đâu.
Rốt cuộc các người là ai? Tại sao lại bắt tôi? Tốt nhất là ngoan ngoãn một chút. Các người có biết tôi là ai không? Nếu biết điều thì mau thả tôi ra. Miệng còn cứng đấy, im miệng cho tôi. Đừng giãy giụa nữa. Có phải cảm thấy toàn thân tê dại không? Toàn thân không còn chút sức lực nào. Trương Tiểu Mạn. Là cô. Là tôi thì sao? Tô Hạ, đừng mơ tưởng hôm nay sẽ có người đến cứu cô. Cô đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Cô phải biết rằng những kẻ đắc tội với tôi đều không có kết cục tốt đẹp gì. Bản lĩnh không lớn, nhưng khẩu khí cũng không nhỏ. Tô Hạ, là cô luôn tìm cách đối đầu với tôi. Nếu tôi còn giữ cô lại, chẳng phải là tự rước họa vào thân sao? Cô muốn làm gì? Tôi không muốn làm gì cả. Chỉ là đường là một vị tổng tài tập đoàn phó thị. Nếu biết người phụ nữ của mình bị đủ loại đàn ông khác nhau đùa bỡn, không biết kết cục của cô ta sẽ như thế nào nhỉ? Trương Tiểu Mạn, bên ngoài này đâu đâu cũng là máy quay giám sát. Cô công khai bắt cóc tôi, không sợ tôi báo cảnh sát sao? Cô cứ báo đi. Cho dù máy quay hôm nay có quay được, tôi cũng có thể tiêu hủy nó. Đến lúc đó, xem cô có thể đưa ra được chứng cứ gì. Tất cả lên cho tôi. Thuận Phong, Thuận Nhĩ nghe lệnh. Trương Tiểu Mạn, cô quá tự tin rồi. Cô có ý gì? Thuận Phong, cánh tay trái. Thuận Nhĩ, cánh tay phải. Bá chủ, chúng tôi đến muộn rồi. Chắc là tôi đã trúng phải thuốc mê. Đầu rất chóng mặt. Bá chủ, người uống viên giải dược này đi. Bá chủ, loại thuốc này ở kinh đô thuộc loại cấm dược. Nguồn cung cấp thường ở Hà Lan. Hơn nữa không phải nhà có tiền bình thường là có thể lấy được. Xem ra bọn chúng với đám người đã tấn công tôi 5 năm trước là cùng một bọn. Đại tiểu thư, lần này người có sao không? Người xưa nay không dễ dàng gì gọi bọn họ ra đâu. Không sao. Lúc đó bị cho uống thuốc mê, tình huống khẩn cấp. Trương Tiểu Mạn đâu? Ở phòng khác. Tô Hạ, rốt cuộc cô muốn gì? Nói đi. Ai sai khiến cô làm vậy? Không ai sai khiến tôi cả. Tất cả đều do một mình tôi làm. Những người đó cũng đều do tôi phái đến. Vụ bắt cóc lần này là do một mình tôi lên kế hoạch. Cô dám đánh tôi? Trương Tiểu Mạn, tôi khuyên cô tốt nhất nên thành thật khai báo. Đừng thách thức sự kiên nhẫn của tôi. Tôi đã nói rồi, là do một mình tôi làm. Cô tin hay không thì tùy. Được. Được, tôi nói, tôi sẽ nói. Tôi nói. Tốt nhất cô nên đảm bảo những gì cô nói là sự thật. Nếu không tôi sẽ đánh cho cô răng rơi đầy đất. Cái gói thuốc đó là một người đàn ông mặc đồ đen, đeo mặt nạ đưa cho tôi. Cụ thể trông như thế nào tôi nhìn không rõ lắm. Hắn ta che chắn quá kín. Vậy người đó đã nói gì? Chỉ đưa cho tôi một gói thuốc, sau đó không nói gì cả, là biến mất rồi. Nếu như những gì cô nói có nửa câu là giả, thì cô phải biết hậu quả của mình. Chúng ta đi thôi.
Tô Hạ, món nợ này sau này tôi sẽ từ từ tính sổ với cô. Trương Khải Minh, con gái, sao con lại ra nông nỗi này? Có phải lại gây họa ở đâu không? Bà nhất định phải đòi lại công bằng cho con đó. Được, bà hứa với con mau nói cho bà biết ai đã làm con ra như thế này. Chính là Tô Hạ, người vợ trước của Triệu Thành. Cô ta sai người đánh con ra như vậy. Tô Hạ, cái tên này nghe quen quen. Ba mau đi dạy dỗ cô ta đi. Con đã ra thế này rồi. Được rồi, con gái yêu của ba. Để ba xem thử con đàn bà này có bản lĩnh gì, dám bắt nạt cục cưng của ba. Được rồi, dữ liệu giám sát kho đã khôi phục. Cảnh Ly, cô đợi một chút, sao lưu đoạn dữ liệu này lại? Vâng, đại tiểu thư. Tô Hạ, cô đi ra đây cho tôi. Sao, sợ rồi hả? Tô Hạ, cô đi ra đây cho tôi. Sáng sớm ra, tôi tưởng con chó nào đang sủa chứ. Hóa ra là cô, Gấu Bông Trương. Tô Hạ, cô đừng đắc ý quá sớm. Hôm nay tôi sẽ để ba tôi dạy dỗ cô cho tử tế, tính luôn cả những món nợ trước kia. Trương Khải Minh, vẫn khỏe chứ? Tô Hạ, cô to gan thật đấy, dám gọi thẳng tên ba tôi. Cô quen tôi. Trương Khải Minh, năm đó ông đảm nhiệm giám sát mỏ khoáng phía Tây. Nếu không phải niệm tình ông trung thành tận tụy, cần cù chăm chỉ, e là bây giờ ông vẫn còn ở trong tù đấy. Tô Hạ, là cô còn sống. Chuyện 5 năm trước ông cũng có tham gia. Không dám, tôi chỉ là nghe người ta nói lại thôi. Ba, cô ta chỉ là một con không ngoi lên mặt bàn được, việc gì phải sợ cô ta. Cầm miệng. Sao nhanh vậy đã không nhận ra chủ nhân nhà mình là ai rồi? Chủ nhân, Trương Mỗ xin bái kiến. Ba, sao ba lại quỳ cô ta? Ba đứng lên. Cầm miệng. Còn không mau nhận lỗi với chủ nhân, quỳ xuống cho ba. Mau lên nào. Ba bảo con quỳ. Con không chịu đâu. Mày quỳ xuống cho ba. Tô Tổng, cô đại nhân đại lượng, tha cho con gái tôi lần này đi. Tôi về sẽ dạy dỗ nó thật tốt. Trương Khải Minh, tuy rằng Trương Thị cũng là một trong những doanh nghiệp hàng đầu trong ngành, nhưng Tô Hạ tôi muốn nó diệt vong thì cũng chỉ là một chuyện dễ như trở bàn tay. Ông nghe rõ chưa? Tôi nghe rõ. Tôi đảm bảo sẽ để con gái tôi ăn năn hối cải thật tốt. Đi, về nhà. Tô Hạ, cô chờ đó cho tôi, sớm muộn gì tôi cũng dạy dỗ cô. Đại tiểu thư, tập đoàn Trương Thị có cần không? Thôi bỏ đi, cứ giữ lại đi. Chờ cá cắn câu. Đúng rồi, đi điều tra Phó Cẩn Xuyên gần đây đang làm gì. Vâng. Phó Tổng, nào, tôi mời anh. Phó Tổng, bờ vai của anh thật vững chắc. Anh ta là người của tôi, mà cô cũng dám động vào. Về nói với những người trong giới của các người, Phó Cẩn Xuyên đã có chủ rồi. Sao nào? Lưu luyến không rời hả? Tiểu Hạ, cậu không có gì đâu. Lát nữa chúng cháu xuống ngay, cậu xuống trước đi. Anh đang nghi ngờ cậu của tôi sao? Tóm lại, cẩn thận vẫn hơn.
Đã đông đủ cả rồi. Vậy mọi người dùng bữa thôi. Hôm nay là tiệc gia đình, mọi người cứ tự nhiên. Cảm ơn. Tiểu Hạ, Cẩn Xuyên đối xử tốt với cháu như vậy, cháu phải nhớ kỹ. Cẩn Xuyên là một đứa trẻ tốt, cháu đừng phụ lòng nó. Bà ngoại, cháu biết rồi. Liệu mà giữ ý giữ tướng một chút, đừng quá đáng. Hai đứa nhỏ đang nói nhỏ gì vậy? Xem ra cháu gái và tình cảm của cháu rể vẫn rất sâu đậm. Thế thì tốt quá. Tô gia chúng ta nên như vậy từ lâu rồi. Nên bớt tranh cãi đi, thêm chút ấm áp. Như vậy mới giống một gia đình chứ. Lão phu nhân nói phải. Mẹ nói có lý. Con thấy một mình Tiểu Hạ quản lý tập đoàn Hạ Sinh lớn như vậy rất vất vả. Lẽ ra ta nên chia sẻ bớt. Cậu, ý của cậu là gì vậy? Tiểu Hạ, cậu thấy cháu một mình vất vả quá nên muốn chia sẻ bớt cho cháu thôi. Đúng đó Tiểu Hạ. Năm đó mẹ cháu qua đời, tập đoàn Hạ Sinh bỗng chốc chao đảo. Bà ngoại thấy cháu, một đứa con gái còn ít tuổi, tiếp quản. Bà ngoại trong lòng cũng đau lòng lắm chứ. Ngoại, Hạ Sinh do một tay mẹ cháu gây dựng nên. Với tư cách là con gái của mẹ, cháu đương nhiên không thể khoanh tay đứng nhìn được. Tiểu Hạ, anh coi như đã hiểu ra rồi. Cậu là muốn ở tập đoàn Hạ Sinh kiếm một chức quan để làm. Cháu rể, cháu nói cái gì vậy? Tập đoàn Hạ Sinh vốn dĩ là của nhà họ Tô chúng ta. Cháu là một thành viên của nhà họ Tô, cháu nên gánh vác một chút chứ. Tiểu Hạ, cậu cháu mấy năm nay kinh doanh ở nước ngoài cũng học được không ít kinh nghiệm. Nếu cậu có thể giúp cháu cùng nhau quản lý tập đoàn Hạ Sinh, chẳng phải là một chuyện tốt hay sao? Đúng vậy đó. Đúng vậy, tập đoàn Hạ Sinh chẳng phải vẫn luôn còn chống vị trí tổng giám đốc sao? Thay vì để người ngoài ngồi vào, chỉ bằng chọn người nhà sẽ yên tâm hơn. Không sai. Mẹ thấy thế nào? Tiểu Nguyên có suy nghĩ như vậy, mẹ rất vui. Nhưng tập đoàn Hạ Sinh dù sao cũng là Tiểu Hạ làm chủ, mọi chuyện đều nghe theo Tiểu Hạ. Cậu muốn góp một phần sức lực cho tập đoàn, vậy thì cháu đương nhiên rất hoan nghênh. Có điều, dù sao cậu cũng vừa mới từ nước ngoài trở về, còn chưa quen thuộc với nghiệp vụ của tập đoàn. Hay là cậu cứ tạm giữ chức phó tổng đi. Cậu thấy thế nào? Cháu thấy được, đúng không? Được chứ? Chỉ cần có thể giúp được Tiểu Hạ, cậu không có ý kiến gì. Nào, ăn cơm thôi, không ăn nữa là cơm nguội hết đấy. Tiểu Hạ, hôm nay khó khăn lắm mới về được một chuyến, sao lại gầy đi thế này? Ngoại, cháu dạo này đang giảm cân. Ngoại biết, cái thằng nhóc Triệu Thành đó vừa mới ly hôn với cháu. Tập đoàn Hạ Sinh thì lại có một đống chuyện để cháu xử lý. Nhưng cháu phải nhớ kỹ, đừng quá tự làm khổ bản thân. Ngoại yên tâm đi, cháu sẽ tự chăm sóc bản thân thật tốt, không sao đâu. Cái thằng bé Cẩn Xuyên đó trông cũng không tệ, có thể phát triển thêm. Ngoại, sức khỏe của ngoại vẫn là quan trọng nhất. Ngoại, nếu như, ý cháu là nếu như cậu mà làm sai chuyện gì đó, ngoại định làm gì? Tiểu Nguyên lại gây họa rồi. Không, cháu chỉ tiện hỏi thôi. Bất kể như thế nào,
Đạo đức và pháp luật là giới hạn cuối cùng. Đến lúc đó, ngoại sẽ không làm bất cứ chuyện gì bao che cho nó đâu. Tiểu Hạ, lúc cần thiết, nhớ dùng cái đó bảo vệ bản thân. Cháu sẽ bảo vệ tốt bản thân mình, không để ai làm tổn thương cháu đâu. Phó Cẩn Xuyên, hôm nay anh có ý gì ở bữa tiệc vậy? Rốt cuộc là có ý gì? Gọi chồng đi. Chồng ơi. Phó phu nhân, hôm nay tôi có làm gì đâu chứ? Anh đừng có mà giả ngây với tôi. Bà ngoại nói đến chuyện sinh con, anh còn hùa theo bà ấy làm loạn. Bây giờ thì hay rồi, làm cho mọi người đều tưởng rằng hai chúng ta ân ái lắm vậy. Như vậy không phải rất tốt sao? Tốt chỗ nào chứ? Hai chúng ta chỉ là hôn nhân hợp đồng, sớm muộn gì cũng phải chia tay. Vậy thì không ly hôn nữa. Anh làm gì vậy? Tôi có làm gì đâu. Mặt cô đỏ lên làm gì? Anh đừng có mà vô liêm sỉ. Tôi nói cho anh biết Phó Cẩn Xuyên, giữa chúng ta chỉ là một cuộc giao dịch. Anh đừng có làm ra chuyện gì vượt quá giới hạn đấy. Tôi biết rồi. Lão gia, ngài gọi tôi đến là có gì dặn dò? Tô Hạ và Phó Cẩn Xuyên kia thì ra là kết hôn giả. Lão gia, vậy có cần tôi tung tin tức này ra ngoài không? Không cần gấp. Tôi cảm thấy Tô Hạ và Phó Cẩn Xuyên đã có chút nghi ngờ. Bây giờ tốt nhất là đừng có hành động gì lớn. Vâng. Tô Hạ, tập đoàn Hạ Sinh này sớm muộn gì cũng là của tôi. Phó Cẩn Xuyên, chuyện ngày hôm nay, tại sao anh lại cảm thấy là cậu ruột của tôi? Chỉ là trực giác thôi. Anh Phó, đây đâu phải là phong cách hành sự của anh. Còn có chiếc vòng do mẹ tôi thiết kế 2 năm trước, bị anh mua lại. Nhưng tôi nhớ là năm nay mới là lần đầu tiên chúng ta gặp mặt. Cô thật sự không nhận ra tôi sao? Ý gì đây? Không có gì. Chiếc vòng này là do tôi ngưỡng mộ thực lực của tập đoàn Hạ Sinh ở Kinh Đô, tiện thể làm chút chuyện tốt thôi. Còn về chuyện quen biết, tôi còn tưởng rằng danh tiếng Phó Cẩn Xuyên tôi đây ai cũng biết chứ. Anh Phó, có ai nói với anh là anh rất tự luyến không? Không có ai cả. Phó phu nhân là người đầu tiên đấy. Đồ lỗ mãng, vô liêm sỉ. Tóm lại là cẩn thận một chút vẫn hơn. Bà ngoại hôm nay còn nói cậu vừa từ Hà Lan trở về. Hà Lan? Đại tiểu thư, vậy cái gói thuốc kia chẳng phải là... Gói thuốc? Cái gói thuốc gì? Không có gì. Cảnh Ly, nói rõ ràng. Cậu chủ, lần trước đại tiểu thư bị Trương Tiểu Mạn bắt cóc, lúc đó bọn họ đã làm cho tiểu thư hôn mê. Cái gói thuốc chính là từ Hà Lan mang về đấy. Tô Hạ, chuyện quan trọng như vậy sao cô không nói với tôi? Chẳng phải tôi vẫn ổn trước mặt anh sao? Người thường không thể đến gần tôi được. Vậy nếu lỡ thì sao? Nếu lỡ kẻ xấu còn cực đoan hơn cô nghĩ thì sao? Nếu cô không tự giải quyết được thì phải làm sao? Vậy nếu lỡ... Anh Phó, anh đang lo lắng cho tôi sao? Không, không có gì. Không còn sớm nữa rồi, tôi đi trước đây. Cô nghỉ ngơi sớm đi nhé.
The film was translated and narrated by M Media. Đi đường cẩn thận, chú ý an toàn. Được. Đại tiểu thư. Cảnh Ly, cuộc họp ngày mai vẫn diễn ra bình thường. Vâng. Tiểu Hạ, sao còn chưa bắt đầu? Đừng vội, vẫn còn người chưa đến mà. Thật ngại quá, trên đường kẹt xe, tôi lại đến muộn rồi. Xin lỗi mọi người. Tôi đến muộn rồi, mọi người đến đông đủ cả rồi. Vậy chúng ta bắt đầu thôi. Tôi đã cho các người ngồi xuống chưa? Tô Hạ, cô có ý gì? Tôi nói theo nghĩa đen. Tô Hạ, cô địch công khai trở mặt với chúng tôi sao? Một con nhóc miệng còn hôi sữa, có bản lĩnh gì chứ? Học hành của công ty các người không tham gia, quy chế của công ty các người không tuân thủ, giữ lại lũ phế vật như các người có ích gì? Cô Tô Hạ, đám thủ hạ của cô lại không lễ phép như vậy sao? Sự tôn trọng là dành cho người, các người cũng xứng sao? Tô Hạ, cô còn trẻ như vậy, thật sự cho rằng mình muốn làm gì thì làm sao? Hôm nay tôi sẽ thay mẹ cô dạy dỗ cô. Các người cũng xứng nhắc đến mẹ tôi sao? Tôi nói cho các người biết, ở tập đoàn Hạ Sinh, thậm chí là cả kinh đô này, tôi Tô Hạ chính là trời. Nếu ai trong các người không phục, cứ việc thử xem. Ba người chúng tôi ở tập đoàn Hạ Sinh cũng coi như là lão làng rồi. Cô tưởng cô động được vào chúng tôi sao? Cảnh Ly, tịch thu cổ phần của bọn họ, bãi bỏ chức vụ của bọn họ. Cuộc họp công ty này, nếu các người không muốn tham gia thì cút. Xéo. Tô Hạ, ngay cả mẹ cô còn phải xưng hô kính trọng với chúng tôi. Hôm nay cô muốn ở đây công khai đối đầu với chúng tôi sao? Cô có biết Triệu Gia Thành nhận hối lộ, Trương Việt Tề lợi dụng chức vụ, giao dịch phi pháp, Trương Thanh Sơn kết bè phái, moi tiền công ty. Còn muốn tôi nói tiếp nữa không? Bây giờ tôi động được vào các người chưa? Không dám. Đại tiểu thư dạy dỗ phải. Dạy dỗ phải. Lấy đại một tội danh cũng đủ các người ăn cơm tù mười mấy năm rồi. Nếu không phải nể mặt các vị đã cùng mẹ tôi vào sinh ra tử, vì nể mặt Hạ Sinh đã sáng lập công ty, các người đã sớm không còn gì rồi. Đại tiểu thư, không đúng. Tô tổng, chúng tôi sai rồi. Chúng tôi biết sai rồi. Xin Tô tổng hãy bỏ qua, tha cho chúng tôi đi. Vâng, xin hãy tha cho chúng tôi. Tha cho các người. Không muốn cút xéo hả? Vậy hay là các người đều đi nói chuyện với cảnh sát đi. Không, chúng tôi không dám, không dám. Tô tổng dạy bảo chí phải. Dạy bảo chí phải. Chúng tôi xéo ngay đây. Xéo ngay đây. Xin giới thiệu với mọi người, vị này là Tô Nguyên, sau này đảm nhiệm phó tổng. Phó tổng xin chào. Chào mọi người. Trong công việc sau này, mong mọi người giúp đỡ nhiều hơn. Nghe nói Tô Nguyên này
chính là em trai ruột của tổng tài tập đoàn Hạ Sinh, Tô Thiên Nhã. Nhưng trước giờ vẫn luôn ở nước ngoài, sao đột nhiên lại về nước vậy? Vậy chẳng phải là cậu của tổng tài đương nhiệm sao? Sao lại chỉ cho cái chức phó tổng thế này? Chẳng lẽ là về để tranh vị trí sao? Nhìn có vẻ khiêm tốn mà. Tiểu Hạ, cháu, cậu. Tuy rằng cậu là trưởng bối của cháu, nhưng đây dù sao cũng là công ty. Ở công ty, cậu vẫn phải gọi cháu một tiếng Tô tổng. Tô tổng nói phải. Tô tổng nói phải. Ở công ty, cháu chỉ chú trọng công tư phân minh. Nếu như có người bị cháu phát hiện lén lút giở trò, vậy hậu quả sẽ nghiêm trọng hơn hôm nay. Đã hiểu rõ chưa? Đã hiểu. Hôm nay Tô Hạ ở phòng họp diễn một màn có chút ý dằn mặt người khác. Tô gia, tôi lo lắng thân phận của chúng ta đã bị Tô Hạ biết rồi. Chỉ là một tập đoàn Hạ Sinh nhỏ bé với thân phận tổng tài mà thôi. Cái mặt nạ này có tháo hay không thì Tô Hạ cô ta cũng không thể là đối thủ của tôi. Trương Tiểu Mạn dạo này thế nào rồi? Tô gia, Trương Tiểu Mạn từ sau lần trước bị đuổi khỏi kinh đô, cả người trở nên điên khùng. Điên rồi. Đúng vậy, thường xuyên một mình làm nhảm, trong miệng lẩm bẩm không ngừng. Tô gia, quân cờ này e là bỏ đi rồi. Chưa chắc. Chó điên cắn người mới thật sự náo nhiệt đấy. Trương Tiểu Mạn, cô có thích lấy mạng người khác không? Lấy mạng người khác? Lấy mạng người khác không vui. Lấy mạng người khác không vui. Nhưng nếu người đó là Tô Hạ thì sao? Tô Hạ. Tô Hạ. Tô Hạ chính là... Tôi muốn Tô Hạ biến mất. Tôi muốn Tô Hạ biến mất. Tôi muốn Tô Hạ biến mất. Tô Hạ là một tiện nhân, cho nên cô phải lấy mạng Tô Hạ. Tô Hạ. Tôi muốn lấy mạng Tô Hạ. Tô Hạ. Tôi muốn lấy mạng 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 Tô Hạ. Sao cô lại đến đây? Tiêu Khâm, là tôi không cho cậu ấy nói, sợ làm phiền đến công việc của anh. Sao lại thế được? Cái ghế của anh đổi từ khi nào vậy? Hỏng thì đổi thôi. Đáng lẽ phải đổi từ lâu rồi. Cái ghế của anh chất lượng kém thật. Đến tìm tôi có việc gì? Phó Cẩn Xuyên, bà ngoại biết chuyện chúng ta kết hôn giả rồi. Chuyện này tôi không hề nói. Ngoài cô và tôi ra thì chỉ có Cảnh Ly và Tiêu Khâm biết. Anh có nhớ lần tiệc gia đình trước không? Chúng ta đã ở vườn của nhà cũ đề cập đến chuyện này. Nhớ, lần trước hệ thống công ty của tôi cũng không hiểu sao bị xâm nhập một lần. Về chuyện của cậu tôi luôn cảm thấy không phải trùng hợp. Lần đăng bài kết hôn giả này, tôi đã nhờ Cảnh Ly điều tra rồi. Địa chỉ mạng giống với địa chỉ đã xâm nhập công ty của anh. Vậy còn bên bà ngoại thì sao? Bà đã lớn tuổi rồi. Tôi không muốn bà bị kích động. Cho nên vở kịch này vẫn phải tiếp tục nhờ anh diễn cùng tôi. Được thôi, không vấn đề. Vậy đi thôi. Đi.
Đi đâu? Đến nhà bà ngoại. Cô nghĩ đi đâu? Đau lắm đấy. Anh có biết không? Bà ngoại, chúng cháu về rồi. Bà ngoại, tốt, mau ngồi đi. Tiểu Hạ, chuyện hôm nay bà ngoại nghe rồi. Giữa cháu và Cẩn Xuyên không sao chứ? Không sao đâu, bà ngoại cứ yên tâm. Hai đứa cháu vẫn tốt đẹp. Vậy thì tốt. Tình cảm của cháu và Cẩn Xuyên bà ngoại tin mà. Chưa chắc đâu. Mẹ, hôm nay báo chí còn nói Tiểu Hạ thèm muốn tài sản của bà ngoại, nên mới tìm một người chồng giả để kết hôn. Đương nhiên, có lẽ chỉ là báo lá cải. Nói đùa thôi. Con thấy cậu chỉ mong cháu không được tốt đẹp thôi. Tiểu Hạ, sao cháu lại nói thế? Chúng ta là một gia đình. Cậu chắc chắn mong cháu càng ngày tốt hơn. Cậu chỉ là cho cháu một lời khuyên chân thành, không muốn cháu đi sai đường. Vậy mà cậu cứ mở miệng ra là kết hôn giả. Một câu hai câu là kết hôn giả, nhưng lại không đưa ra được bằng chứng. Nhưng con có đấy, chứng nhận kết hôn. Chẳng phải báo chí nói hai đứa là kết hôn hợp đồng sao? Cậu cũng nói rồi đấy thôi. Đây là báo lá cải. Vậy sao cậu lại tin lời của họ chứ? Sao lại tin chứ? Vậy đến cả giấy kết hôn cũng làm giả được. Vẫn không tin đúng không? Sao hả? Tin rồi chứ gì? Bà ngoại, cháu chỉ là cùng Cẩn Xuyên vào cái buổi tiệc gia đình hôm đó nói được vài câu kết hôn giả. Kết quả hôm nay đó không biết làm sao lại truyền lên mạng rồi. Nhưng mà cháu nhớ hôm đó chỉ có người nhà chúng ta thôi mà. Tiểu Hạ, cháu có ý gì? Cháu nghi ngờ là cậu làm hả? Cháu có nói đâu. Cậu nói cho cháu biết, cậu không có cái thói quen nghe lén ở góc tường đâu. Cậu đừng căng thẳng mà. Cháu có nói là cậu đâu. Nói không chừng là người khác đó, đúng không? Cũng phải. Chắc chắn là có người ăn nhiều nói nhảm nghe được, ở bên ngoài nói lung tung. Đợi đến khi cậu tra ra, nhất định nghiêm trị. Đúng đó. Tình cảm của hai đứa cháu tốt lắm đó. Tuyệt đối không giống như lời đồn bên ngoài đâu. Chỉ là luôn có chó sủa bậy. Vậy thì đương nhiên là cháu phải lập quy củ đàng hoàng thì mới yên tĩnh được. Cậu thấy có đúng không? Cậu ơi, đúng. Không sai. Được rồi. Hai vợ chồng trẻ sống hạnh phúc là được rồi. Những chuyện còn lại chúng ta tạm thời không truy cứu nữa. Hiếm khi mọi người hôm nay đều có mặt, chi bằng cả nhà cùng nhau ăn bữa cơm đi. Bà ngoại, cháu muốn ăn cơm gì Trương nấu lâu lắm rồi. Vừa hay, hôm nay có món sườn xào chua ngọt mà cháu thích ăn. Bà ngoại là nhất. Đi thôi, chúng ta đi ăn cơm thôi. Phó Cẩn Xuyên, đi thôi. Ngẩn người ra làm gì vậy? Được. Tô Hạ, mày đừng có vui mừng quá sớm. Sao cô lại tới đây? Tiêu Khâm, cậu cũng không nói với tôi một tiếng. Là tôi không cho cậu ấy nói, sợ làm phiền đến công việc của anh. Cậu ra ngoài trước đi. Sao lại làm phiền được? Phó Cẩn Xuyên, mai là tiệc sinh nhật mẹ của Triệu Thành, Vương Tuệ Châu. Anh cùng em đi nha. Tiệc sinh nhật của mẹ
Chồng cũ. Phó phu nhân. Cô không thấy cô nên tránh bị hiểu lầm sao? Tránh bị hiểu lầm. Nghĩ cái gì vậy? Tôi với cái tên cặn bã đó đã sớm không còn tình cảm gì rồi. Vậy cô, cái tên công tử Bột Triệu Thành đó, đã ung dung đủ lâu rồi. Lần này đương nhiên là phải kéo hắn xuống ngựa triệt để. Thì ra là như vậy. Anh Phó cảm thấy là như thế nào? Vừa nãy anh không phải là đang ghen đó chứ? Phải. Ghen rồi. Tôi còn có việc nên đi trước đây. Anh làm việc cho tốt. Tiểu Hạ, chuyện của 5 năm trước rốt cuộc anh có nên nói cho em biết không? Tiêu Khâm. Phó tổng. Thiếu phu nhân đi rồi. Tiệc sinh nhật mẹ Triệu Thành, cậu sắp xếp chút nhân lực đi, ở trong đó. Vâng, thưa Phó tổng. Bất kể xảy ra chuyện gì, nhất định phải bảo đảm an toàn cho Tô Hạ. Vâng. Rốt cuộc Phó Cẩn Xuyên có ý gì? Anh Phó cảm thấy là thế nào? Vừa nãy chẳng lẽ anh ghen rồi? Đúng, ghen rồi. Có phải bệnh viện trung tâm thành phố không? Cảnh Ly, điều tra Phó Cẩn Xuyên đi. Cảnh Ly, điều tra ra được gì chưa? Đại tiểu thư, cậu ấy luôn ở Mỹ, chưa từng về. Chắc chắn chưa? Đã điều động mấy thám tử tư rồi. Lời khai cơ bản giống nhau. Vậy người cứu tôi 5 năm trước rốt cuộc là ai? Tiểu Hạ, sao em đột nhiên đến đây vậy? Cũng không báo trước với anh một tiếng. Sao thế? Ý của Phó tổng là không hoan nghênh em sao? Không có. Sao lại thế được chứ? Anh vui còn không kịp nữa là. Anh nói gì vậy? Không có gì. Tiểu Hạ, em mau ngồi đi. Cái đó. Xin lỗi. Tiểu Hạ, xin lỗi em. Hôm đó anh không nên nói nặng lời như vậy. Em đừng để trong lòng. Thật ra em cũng có lỗi. Rõ ràng biết anh đang bị thương, không nên kích động cảm xúc của anh, còn giận dỗi bỏ đi. Vậy chúng ta coi như làm lành nhé. Làm lành rồi. Phó Cẩn Xuyên, đồng hồ người khác đều đeo ở tay trái, để tiện tay phải viết chữ đọc sách. Sao anh lại đeo nó ở tay phải của anh vậy? Anh quen rồi, đeo đồng hồ ở tay phải, không có nguyên nhân nào khác. Ra là vậy. Vậy còn em, Cảnh Ly, cô đang cầm gì trên tay vậy? Từ lúc cô vừa bước vào cửa, tôi đã luôn tò mò rồi. Là cơm em làm cho anh. Nghĩ cũng sắp đến giờ cơm rồi nên em mới qua đây, đặc biệt làm cho anh một ít. Thơm quá. Anh hơi đói rồi. Chúng ta cùng ăn chút gì nhé. Thơm quá. Bà ngoại, sao bà lại đến đây? Bà ngoại, cháu rể của ta bị thương phải nhập viện. Bà sao có thể không đến chứ?
cháu sắp xuất viện rồi. Con phiền bà phải đích thân chạy một chuyến. Cẩn Xuyên, thật sự là nhờ có cháu, tiểu Hạ nhà chúng ta mới có thể bình an vô sự như vậy. Bà ngoại, bà nói gì vậy? Tiểu Hạ là vợ của cháu, với tư cách là chồng của cô ấy, dốc hết sức bảo vệ cô ấy, không để cô ấy bị thương. Đó là việc cháu nên làm. Có vẻ như vậy, bà ngoại thật sự có thể để tiểu Hạ yên tâm giao cho cháu rồi. Tối qua tiểu Hạ còn nói với bà, con bé đến nhà lấy quần áo để thay, chuẩn bị cơm nước cho cháu, xem ra là thật rồi. Bà còn lo tiểu Hạ không ở bên cạnh cháu, có phải là đang cãi nhau không? Sao lại thế được, bà ngoại? Cháu với tiểu Hạ vẫn tốt mà. Tiểu Hạ cũng nói như vậy với bà đấy. Con bé còn nói là hai đứa ân ái lắm cơ. Bà ngoại, bà nói gì thế? Đều là người có gia đình rồi mà còn ngại ngùng gì nữa. Thôi được rồi bà ngoại, bà đừng trêu chọc cô ấy nữa, cô ấy da mặt mỏng. Được, bà đây sẽ không ở đây làm phiền hai vợ chồng Son nữa. Nếu Cẩn Xuyên không có gì, vậy bà cũng xin phép đi trước. Cảnh Ly, đi cùng bà. Hả? Cái gì mà hả? Người ta là vợ chồng phải nói chuyện riêng. Cháu còn đứng đây làm bóng đèn hả? Vâng, cháu dìu bà ra ngoài. Phó Cẩn Xuyên, những lời bà ngoại em vừa nói, anh đừng để trong lòng. Lời nào cơ? Sao anh không có ấn tượng gì nhỉ? Phó Cẩn Xuyên, anh đừng có mà đánh đố em đấy nhé. Những điều em vừa nói đều là để an ủi bà thôi, dỗ bà vui vẻ thôi. Anh biết rồi. Phó Cẩn Xuyên, chuyện giữa chúng ta thì để sau rồi nói, được chứ? Em xem bà cụ bây giờ đang vui vẻ thế kia, để phòng ngừa cậu của em sau này lại làm ra chuyện gì quá đáng. Biết đâu được. Nghe theo anh. Cảnh Ly, Phó Cẩn Xuyên, hôm nay anh ta che đồng hồ, cô có để ý không? Tôi có để ý. Đại tiểu thư có điều gì lo lắng sao? Tôi luôn cảm thấy Phó Cẩn Xuyên chính là người đã cứu tôi năm đó. Nhưng trước đây đại tiểu thư không phải đã bảo tôi điều tra rồi sao? Cậu ấy quả thật vẫn luôn sống ở nước ngoài. Hơn nữa việc che đồng hồ này có lẽ chỉ là vô tình thôi. Thật sự là tôi nghĩ nhiều rồi sao? Phó Tổng, thiếu phu nhân đã về rồi. Đồng hồ của ngài đã hơi cũ rồi. Có cần giúp ngài đổi một cái mới không? Không cần đâu, đeo quen rồi. Cũng chỉ có cái đồng hồ này có thể miễn cưỡng che đi vết thương từ 5 năm trước. Phó Tổng, ngài không định nói cho thiếu phu nhân biết sao? Thôi vậy. Tôi sợ cô ấy yêu không phải là tôi. Lão Trương, lâu rồi không gặp. Sao thế? Không nhận ra tôi rồi hả? Tôi ra đích thân đến, thật vinh hạnh. Sao có lý nào lại không nhận ra chứ? Nào, ngồi đi. Chúc mừng Tô gia đã thăng chức. 2 hôm trước đã nghe nói anh được bầu làm Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Hạ Sinh rồi. Chỉ là một phó tổng thôi mà, có gì đáng chúc mừng đâu. Lão Trương, anh với tôi đều là bạn bè lâu năm. Hay là chúng ta cân nhắc hợp tác một phen đi. Hợp tác? Lời của Tô gia khiến tôi nghe không hiểu gì cả. Cách đây không lâu, cổ phần của tập đoàn Triệu Thị là anh mua lại đúng không? Có thể vào thời điểm mấu chốt này đối đầu trực diện với tập đoàn Hạ Sinh, đối đầu trực diện, chứng tỏ anh cũng có ý kiến với Tô Hạ. Ý của Tô gia là chúng ta liên thủ đẩy Tô Hạ xuống ngựa. Không hổ là nhân vật dẫn đầu của tập đoàn Trương Thị, nói một cái là hiểu ngay. Dù anh không nghĩ cho bản thân,
cũng nên cân nhắc cho con gái của anh chứ. Tiểu Mạn là đứa con tôi có được khi tuổi đã xế chiều, vốn định an hưởng tuổi già, nhưng lại bị Tô Hạ đuổi khỏi kinh đô, đến giờ vẫn không rõ tung tích. Vậy nên sao anh và tôi không liên thủ cho mạnh chứ? Tô gia, xin thứ lỗi cho tôi nói thẳng, anh bây giờ cũng chỉ là một phó tổng dưới trướng của Tô Hạ. Sức của chúng ta sao có thể đối phó được với Tô Hạ chứ? Vậy nếu như là thân phận bá chủ kinh đô thì sao? Tô phó tổng, đừng có đùa với Trương mỗ. Theo tôi được biết, cái vị bá chủ kinh đô này đã sớm mất tích nhiều năm rồi. Mọi người đều đồn rằng có lẽ đã không còn sống trên đời nữa rồi. Vậy Trương tổng đã từng gặp qua chưa? Thế thì chưa từng gặp, chỉ là nghe người ta đồn đại. Nếu Trương tổng chưa từng gặp, vậy sao không thể tin tôi một lần? Tô phó tổng, nếu thật sự là bá chủ kinh đô, vậy hai chúng ta liên thủ, nhất định sẽ tóm gọn Tô Hạ. Được. Trương tổng quả không hổ danh là người thông minh. Nghe nói tập đoàn Trương thị của các người ngày kia sẽ tổ chức một buổi tiệc rượu, đúng không? Đúng. Đến lúc đó tôi sẽ mời các doanh nghiệp lớn đến. Nếu Tô gia nể mặt, có thể đến chung vui. Đến lúc đó tôi nhất định sẽ đến. Tô Hạ cũng sẽ đến chứ? Thiệp mời thì đã gửi rồi. Tôi nghĩ chắc là sẽ đến thôi. Được. Vậy làm phiền Trương tổng dặn dò nhà bếp chuẩn bị thêm một món trái cây. Tô phó tổng muốn ăn món gì, tôi sẽ báo cho nhà bếp. Một phần nho đỏ. Đơn giản thôi. Lát nữa tôi sẽ dặn nhà bếp. Tốt. Nào Trương tổng, chúng ta hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ. Tạm biệt. Trương tổng, xem ra kế hoạch của Tô tổng đã thành công. Nhưng tôi hối hận rồi. Trương tổng đây là định từ bỏ hợp tác với Tô tổng sao? Trương mỗ này cũng chỉ là một quân cờ trong tay Tô Hạ, mặc cho cô ta tùy ý sắp đặt. Nếu có người hợp tác, vậy thì đương nhiên là tốt rồi. Nhưng Tô Hạ là tổng giám đốc của tập đoàn Hạ Sinh, sức mạnh của cô ta ở kinh đô không thể xem thường. Nếu là thân phận bá chủ kinh đô thì sao? Trương tổng, đây nghĩa là sao? Không sai, Tô Nguyên chính là bá chủ kinh đô. Có thêm thân phận bá chủ kinh đô này, cộng thêm tập đoàn Trương thị của chúng ta, còn sợ không đối phó được Tô Hạ sao? Trương tổng anh minh. Dù cho tôi có van xin thế nào, hy vọng cô ta tha cho Tiểu Mạn một con đường sống, nhưng cô ta vẫn là đuổi Tiểu Mạn ra khỏi kinh đô. Vậy thì yến hội ngày kia chúng ta cần phải làm gì? Cô dặn nhà bếp chuẩn bị thêm một món ăn. Nho đỏ. Tại sao lại là nho đỏ? Tô Nguyên con cáo già này, ông ta không thể vô duyên vô cớ muốn một món ăn. Chúng ta cung cấp dịch vụ là được rồi. Vâng. Tô tổng, phó tổng, hai người đến rồi. Yến hội sắp bắt đầu, mời vào chỗ ngồi. Được, chúng tôi biết rồi. Đây không phải là cháu gái và cháu rể của tôi sao? Cậu còn tưởng yến hội này các cháu sẽ không đến chứ? Cậu nói gì vậy? Trương thị đích thân đưa thiệp mời đến cho cháu. Thiệp mời, cháu là đại diện của Hạ Sinh, đến tham gia cũng là lẽ đương nhiên mà. Đương nhiên. Ngược lại là cậu, khi nào thì cậu lại thân thiết với tổng giám đốc Trương của Trương thị như vậy? Cẩn Xuyên, cháu nói gì vậy? Trong lòng cậu
vẫn luôn vì hạ sinh mà suy nghĩ đó. Cậu có hạ sinh trong lòng, cháu rất vui. Tốt, các cháu cứ nói chuyện đi, cậu đi bàn khác, kính rượu. Trương Khải Minh cái lão già đó hình như muốn phản bội. Tóm lại, mọi việc chúng ta đều phải cẩn thận, đừng để Tô Nguyên thừa cơ lợi dụng. Nào, nếm thử đi. Chờ một chút. Trương tổng của các người trước đó đã dặn dò rồi đúng không? Vâng, đúng vậy, Tô phó tổng. Đem đĩa trái cây này đưa đến bàn số 1 từ trái sang, cố gắng đặt trước mặt Tô Hạ, hiểu không? Vâng, đã hiểu. Tô Hạ, lần này coi như Thiên Vương đến cũng đừng hòng cứu được cô. Ngon cũng đừng ăn quá nhiều, cẩn thận hỏng dạ dày đấy. Không sao, em biết chừng mực. Tô Hạ ăn chưa? Tôi vừa bưng lên thì Tô tổng đã ăn mấy viên rồi. Đi. Sao thế? Tiểu Hạ, sao vậy? Chỗ nào không thoải mái hả? Không sao, chỉ là cảm thấy hơi chóng mặt. Anh đỡ em đến phòng nghỉ. Đi thôi. Không cần đâu, anh ngồi đi, em đi nhà vệ sinh một lát. Được, vậy em cẩn thận nhé. Tô Nguyên, cậu vô tình thì đừng trách tôi vô nghĩa. Tiểu thư, trông cô có vẻ không khỏe, tôi dìu cô đến phòng nghỉ. Được. Tiểu thư, cô cứ ở đây nghỉ ngơi một lát, tôi đi trước đây. Đây chẳng phải là Tô Hạ hô phong hoán vũ. Tô đại tiểu thư, sao lại ngồi ở đây một mình? Anh là ai? Đây là phòng nghỉ nữ, anh vào bằng cách nào? Một đại mỹ nhân cô đơn ngồi ở đây như vậy, tôi tốt bụng đến đây thương tiếc cô đây mà. Tôi đếm vài tiếng, tốt nhất anh nên cút ra ngoài nhanh lên, nếu không anh sẽ có kết cục rất khó coi đấy. Xem ra Tô tiểu thư không nhận ra tôi rồi. Là anh, cũng khá thông minh đấy. 5 năm trước người tập kích tôi là anh. Tôi đây nể tình, cô sắp trở thành người của tôi rồi. Tôi đây rộng lượng nói cho cô biết, 5 năm trước người tập kích cô là tôi. Còn về bữa tiệc Triệu gia, người cầm dao đâm cô cũng là tôi. Tại sao anh lại làm như vậy? Đương nhiên là do tôi không vừa mắt cô. Nhưng hết lần này đến lần khác Tô Hạ cô lại mạng lớn, lần nào cũng để cô chạy thoát. Hôm nay mọi chuyện sẽ không đơn giản như vậy đâu. Tốt nhất anh nên cút nhanh lên, nếu không sẽ không ai tha cho anh đâu. Tôi sợ quá đi mất. Để tôi nếm thử xem mùi vị thế nào đã, rồi nói chuyện khác cũng không muộn. Là ai bảo anh làm như vậy? Cô không xứng biết. Nếu hầu hạ tôi tốt
Có lẽ tôi còn nhẹ tay với cô một chút. Tôi cảnh cáo anh một lần nữa, anh còn chạm vào tôi thêm lần nào nữa, Phó Cẩn Xuyên sẽ không tha cho anh đâu. Phó Cẩn Xuyên cứu được cô một lần, không có nghĩa là cứu được cô lần thứ hai. Vẫn là đừng phí công vô ích thì hơn. Có phải bây giờ cô cảm thấy toàn thân mềm nhũn, một chút sức lực cũng không dùng được đúng không? Cũng là anh làm. Tô tiểu thư đánh giá tôi cao quá rồi. Tôi nào có bản lĩnh lớn như vậy. Anh chẳng qua chỉ là một con chó săn của người khác mà thôi. Cô đó, đừng có được voi đòi tiên. Tưởng rằng ở đất kinh đô này không ai động vào được cô chắc. Ở đất kinh đô này thật sự không ai động được vào tôi. Khẩu khí thật lớn. Cô tưởng cô là ai? Là bá chủ kinh đô sao? Bá chủ kinh đô? Cô không phải hỏi tôi đang thay ai làm việc sao? Nói cho cô biết, trên tôi chính là bá chủ kinh đô. Anh đúng là đang nằm mơ giữa ban ngày. Đủ rồi, tôi không đến để nghe cô nói lời vô nghĩa. Có phải là lời vô nghĩa hay không? Đến lúc đó sẽ biết. Ra sức bán mạng cho người khác như vậy, cẩn thận chơi đến mất mạng đấy. Cô thật lắm lời, ồn ào đến đau cả tai. Cô cứ việc để tôi hạ hê đi. Phó Cẩn Xuyên, cứu mạng. Cẩn Xuyên, cháu làm sao vậy? Thần hồn nát thần tính, ăn cơm uống rượu mà. Tiểu Hạ đi rửa tay lâu như vậy còn chưa trở lại. Không được, cháu phải đi xem. Tiểu Hạ đâu còn là trẻ con nữa, còn không biết tự chăm sóc mình sao? Tô Nguyên, nếu Tiểu Hạ xảy ra chuyện gì, tôi nhất định sẽ không tha cho cậu. Chuyện này thì liên quan gì đến cậu chứ? Đêm tiệc tập đoàn Trương Thị. Tô Hạ, em ở trong đó không? Tô Hạ, Tô Hạ, Tô Hạ, Tô Hạ. Tô Nguyên, tôi là cậu của cháu đấy. Tô Nguyên, tôi cảnh cáo ông, tốt nhất ông mau nói cho tôi biết Tiểu Hạ ở đâu. Nếu không, nắm đấm của tôi không nhận người quen đâu. Cẩn Xuyên, Tiểu Hạ đi nhà vệ sinh, chỉ có mình cháu biết. Sao cháu còn phải hỏi tôi chứ? Bây giờ người không thấy đâu, tôi cũng rất sốt ruột đấy. Đứng lại. Cô có thấy Tô Hạ không? Không có. Tôi không thấy cô ta. Có phải cô biết cô ấy ở đâu không? Tôi không biết. Tôi không biết gì cả. Tôi hỏi cô lần cuối cùng, Tổng Giám đốc Tập đoàn Hạ Sinh, Tô Hạ, rốt cuộc ở đâu? Tôi chỉ là Diều Hạ tiểu thư, đến phòng nghỉ thôi. Tôi không biết gì nữa cả. Đồ vô dụng. Tiểu Hạ, em không sao chứ? Không sao. Cảnh Ly dìu cô ấy ra ngoài. Rốt cuộc là ai cho mày lá gan, dám bắt cóc Tiểu Hạ? Loại vô lại như mày cũng biết đau sao? Phó Cẩn Xuyên, mày đúng là âm hồn bất tán. 5 năm trước mày đã phá hỏng chuyện tốt của tao, bây giờ còn đến đối đầu với tao. Ác giả ác báo. Hôm nay đừng hòng sống sót rời khỏi đây.
Cẩn Xuyên, đây là sao? Cậu, người này bỏ thuốc vào thức ăn của Tiểu Hạ, còn ở trong phòng nghỉ muốn làm nhục Tiểu Hạ. Ông nói xem, người này có nên giữ lại không? Cái gì? Mày thật to gan, còn không mau xin lỗi. Phó tổng, là tôi sai rồi, xin ngài đại nhân đại lượng tha cho tôi đi mà. Phó Cẩn Xuyên, cháu muốn làm gì? Là người của cậu. Cái gì thế này? Sao có thể là người của tôi được chứ? Tôi không quen hắn. Tô Gia Anh. Thật là Phương tiểu nhân, lấy đâu ra cái gan ức hiếp cháu gái tôi. Tô tổng không sao chứ? Đúng đó, Cẩn Xuyên, Tiểu Hạ đang ở đâu? Hai vị, đừng diễn kịch nữa. Nếu thật sự quan tâm Tiểu Hạ thì đã không có nhã hứng ngồi đây uống rượu rồi. Còn nữa, những cái tâm địa xấu xa đó tốt nhất nên dẹp nhanh đi. Đừng hòng mơ tưởng những thứ mà các người không có được. Phó Cẩn Xuyên, cậu nói cho cháu biết, thân là phó tổng của tập đoàn Hạ Sinh, cậu luôn đặt lợi ích của tập đoàn Hạ Sinh lên hàng đầu. Hơn nữa, Tiểu Hạ là cháu gái ruột của cậu, sao cậu có thể phái người đi hãm hại nó được chứ? Tốt nhất là như vậy. Người này tôi muốn. Phó Cẩn Xuyên, rốt cuộc muốn làm gì? Hắn dám dùng tay bẩn chạm vào Tiểu Hạ thì bàn tay này đương nhiên phải phế. Tô gia, xin ngài cứu tôi, Tô gia. Cẩn Xuyên, cháu tha cho hắn đi. Hắn động vào ai không động, lại cứ nhằm vào Tiểu Hạ. Cậu này, đây là người của cậu đúng không? Cậu còn muốn mặt dày mày dạn đến bao giờ nữa? Phó Cẩn Xuyên, cháu thân là hậu bối, lại đối xử với người lớn như vậy sao? Không lớn không nhỏ. Hôm nay cậu phải thay mặt người lớn dạy dỗ cháu cho đàng hoàng. Người đâu? Bắt Phó Cẩn Xuyên lại cho tôi, xem ai dám động vào anh ấy. Sao không ở trong phòng nghỉ ngơi cho khỏe? Ở đây một mình anh có thể giải quyết được. Em mau về nghỉ ngơi đi, anh không cần lo lắng, em không sao. Tiểu Hạ, cháu không phải là bị trúng thuốc mê rồi sao? Đúng vậy, nhưng cháu đâu có ngốc đến mức cứ đứng đó chờ đợi chứ. Cháu đã sớm nhờ Cảnh Ly tìm giúp cháu thuốc giải rồi. Thuốc giải này người biết đến rất ít, tìm được lại càng hiếm hơn. Cháu có thể tìm được, đương nhiên là có cách của cháu. Cậu, sao cậu lại hiểu rõ về loại thuốc mê này như vậy? Cậu cũng chỉ là nghe người khác nói thôi, cậu cũng chưa từng thấy bao giờ. Ra là vậy, vậy thì tốt. Không thì cháu còn tưởng loại thuốc mê này là của cậu đấy. Tiểu Hạ, cháu đang nói cái gì vậy? Cậu làm gì có bản lĩnh đó chứ? Nếu cậu không có bản lĩnh lớn đến như vậy thì 5 năm trước cháu đã không thể bị tập kích, Trương Tiểu Mạn không thể bắt cóc cháu, còn Vương Hoán kia căn bản không thể xuất hiện tại buổi tiệc lần trước. Cháu, ý cháu là gì? Cháu không phải là nghi ngờ cậu làm đấy chứ? Đương nhiên không phải nghi ngờ rồi, là khẳng định. Không phải, vậy các người có chứng cứ gì chứng minh là tôi làm? Cậu làm đúng là rất sạch sẽ. 5 năm trước, máy quay phim hành trình đã sớm quay được bóng dáng của Vương Hoán. Còn ở nhà kho Tây Hồ, máy quay giám sát bị phá hủy cũng đã sớm được tôi sửa chữa xong rồi. Tô Nguyên, cậu lấy gì mà đấu với cháu? Người đâu? Bắt chúng lại cho tôi. Tô Hạ, là cô không biết điều thì đừng trách tôi không khách khí. Đại tiểu thư, có cần gọi bọn họ qua không? Mẹ khi còn sống đã dặn dò tôi, nói cậu là người thân. Nhưng tôi không ngờ người muốn tôi biến mất khỏi thế gian này lại là cậu của tôi. Các người bây giờ có thể đem vị trí tổng tài tập đoàn Hạ Sinh nhường lại cho tôi có thể cân nhắc
Thả các người đi. Cậu đừng hòng. Tập đoàn Hạ Sinh là do mẹ tôi một tay gây dựng nên. Tôi không thể để nó bị phá hủy trong tay cậu được. Huống chi, vị trí này cho dù cho cậu thì cậu ngồi vững được sao? Đừng phí lời nữa. Hôm nay không đem vị trí tổng tài tập đoàn Hạ Sinh nhường lại cho tôi thì các người đừng hòng rời khỏi đây. Đây là ở kinh đô. Cậu còn muốn tiếp tục ra tay nữa sao? Tô Hạ, tôi sớm đã thấy cô không vừa mắt rồi. Nếu không phải cô luôn dùng thân phận của tập đoàn Hạ Thị để đè tôi, sao tôi có thể cam tâm tình nguyện chấp nhận sự điều khiển của cô? Xem ra ván này là hai người các người cùng nhau bày ra. Con ngốc này giờ cô mới biết hả? Ai đi? Còn chưa biết đâu. Cậu cũng không nhìn xem bây giờ ai đang nắm giữ cục diện. Vậy các người cứ thử xem. Tô Hạ, cô cũng quá không tự lượng sức mình rồi đấy. Vậy sao? Tôi không tự lượng sức mình. Một phó tổng bất tài, một Trương Thị có thể bị Hạ Sinh dễ dàng thôn tính. Rốt cuộc là ai đang không tự lượng sức mình? Chỉ với hai thân phận này của chúng tôi, đương nhiên không phải là đối thủ của cô. Vậy các người lấy đâu ra lá gan mà ở đây làm càn? Nếu đã như vậy, hai thân phận này đều đấu không lại, vậy thì chúng tôi đổi thân phận khác vậy. Vậy sao? Vậy thì tôi phải xem thử rốt cuộc là thân phận gì mà có thể khiến các người công khai đối đầu với tôi như vậy. Đương nhiên là bá chủ kinh đô rồi. Bá chủ kinh đô này đã biến mất khỏi nhân gian nhiều năm rồi. Ở kinh đô này còn chưa có ai có thể đối đầu với bá chủ kinh đô. Tôi thấy cái cô Tô Hạ này gặp phải bá chủ kinh đô cũng phải dập đầu ba cái. Sao hả? Sợ rồi. Tốt nhất các người nên ngoan ngoãn phục tùng đi. Có biết người đang đứng trước mặt các người là ai không? Tô Hạ, tôi mặc kệ cô là ai. Ngay cả các ngươi lão gia tộc còn không biết tung tích của bá chủ kinh đô Trương Khải Minh. Bá chủ kinh đô mà ông nói là vị nào? Cứ ngỡ tận chân trời mà ngay trước mắt, đương nhiên là Tô bá chủ của chúng tôi rồi. Cái gì? Lại là Tô gia chúng ta? Xem ra lần này chúng ta thật sự là đi theo đúng chủ rồi. Tô Hạ, bá chủ kinh đô chính là Tô gia. Cô cười cái gì? Vương Hoán, trước kia anh luôn miệng nói chủ tử của anh là bá chủ kinh đô. Xem ra thì anh vẫn luôn là người của Tô Nguyên. Thì sao chứ? Vậy màn kịch vừa rồi các người diễn cũng thật nhập tâm đấy. Tôi còn tưởng là hai người các người thật sự không quen biết nhau cơ đấy. Tô Hạ, đến nước này rồi, các người còn gì để nói nữa? Tô Nguyên, ông thật sự cho rằng ông có thể lừa được tất cả mọi người sao? Phó Cẩn Xuyên, cậu có ý gì? 5 năm trước tôi từng thấy lệnh bài độc nhất vô nhị của bá chủ kinh đô. Lệnh bài thân phận 5 năm trước. Ông nói ông là bá chủ kinh đô, vậy ông có lệnh bài độc nhất vô nhị không? Chứng minh thân phận của ông đi. Phó Cẩn Xuyên, mày đừng có ở đó đánh trống lảng. Mày nói mày đã từng thấy lệnh bài thân phận này, vậy mày có chứng cứ gì để chứng minh lời mày nói là thật? Lời tôi nói là thật hay giả không quan trọng, nhưng lệnh bài thì không thể giả được. Ông cứ việc đường đường chính chính lấy ra cho mọi người xem đi. Lệnh bài này chính là vật quan trọng của bá chủ kinh đô. Người ngoài muốn nhìn là có thể nhìn được sao? Đúng vậy. Những thứ như lệnh bài thân phận tôi sao có thể tùy tiện mang theo bên mình chứ? Cái lệnh bài kia không phải là ông sợ cất không kỹ, mà căn bản là ông không lấy ra được chứ gì. Tô Hạ, cô đừng có mà ăn nói hàm hồ ở đây. Tôi có ăn nói hàm hồ hay không, trong lòng ông không phải rõ nhất sao? Tô Phó Tổng, anh phái người đi lấy là được chứ gì? Chẳng lẽ anh thật sự không lấy ra được? Trương Tổng, anh nói vậy là có ý gì? Tôi thân là bá chủ, sao có thể không có lệnh bài được chứ? Tô Hạ, tôi khuyên cô đừng vô lễ với bá chủ kinh đô, nếu không
Nếu không thì hôm nay các người đừng hòng ai thoát ra khỏi đây. Cho dù tôi cung kính, các người cũng đâu định tha cho tôi, phải không? Được rồi, đừng phí lời với bọn chúng nữa, bao vây hết lại cho tôi, đừng để chúng chạy thoát. Là lệnh bài. Đây. Cảnh Ly, thu mua tập đoàn Trương Thị, những kẻ còn sót lại tiêu diệt toàn bộ. Vâng, đại tiểu thư. Còn không mau cút ra ngoài. Tiểu Hạ, em không sao chứ? Em không sao. Thật sự không sao chứ? Tiểu Hạ. Tiểu Hạ. Tiểu Hạ. Cô ấy thế nào rồi? Lúc nãy vẫn còn khỏe mạnh, sao đột nhiên lại ngất xỉu thế này? Tô tiểu thư chỉ là chúng phải thuốc mê, độc tố trong cơ thể bị ảnh hưởng bởi cảm xúc nên vẫn chưa được đào thải. Điều dưỡng vài ngày là khỏe thôi. Vậy cảm ơn bác sĩ. Cảnh Ly, cô đi lấy thuốc với bác sĩ đi, tiện đường tiễn bác sĩ luôn. Vâng cậu chủ. Cậu chủ, đã tiễn bác sĩ đi rồi. Tôi đã bảo dì Trương đi sắc thuốc thang, đợi đại tiểu thư tỉnh lại có thể uống ngay. Tiểu Hạ trước đó đã uống thuốc giải rồi. Tại sao còn ngất xỉu? Đại tiểu thư sau khi uống thuốc giải vốn dĩ nên nghỉ ngơi cho khỏe, nhưng tôi nói thế nào cũng không nghe. Cô ấy có chuyện gì cần làm sao? Đại tiểu thư biết cậu chủ ở sảnh tiệc, cũng biết lần này Tô Nguyên là có chuẩn bị ý đồ mà đến, sợ hắn làm ra chuyện gì quá khích. Cô ấy không muốn để anh một mình. Cảnh Ly, Tiểu Hạ đã sớm biết trong món ăn có thuốc mê, tại sao còn ăn? Đại tiểu thư từng trừng phạt rất nhiều kẻ muốn hại cô ấy, nhưng người mà cô ấy phải đối phó lần này dù sao cũng là cậu ruột của cô ấy. Có lẽ cũng là để chấm dứt ân oán thôi. Thật là bất công cho cô ấy. Cậu chủ, đại tiểu thư luôn mạnh mẽ, chưa từng yếu đuối trước mặt người khác. Lần này là đại tiểu thư tự tay đưa cậu ruột mình vào tù, trong lòng cô ấy cũng không dễ chịu. Tôi biết rồi. Cảnh Ly, cô xuống xem thuốc thang sắc xong chưa? Vâng cậu chủ. Tiểu Hạ, em tỉnh rồi. Thế nào rồi? Bây giờ còn cảm thấy chỗ nào không thoải mái không? Em bị làm sao vậy? Tiểu Hạ, rõ ràng sau khi uống thuốc giải cần phải nghỉ ngơi, sao em không nghe lời mà đến sảnh tiệc? Em có biết là lúc em ngất xỉu anh đã phát điên lên rồi không? Tô Nguyên lần này dù sao cũng đã bày ra một ván cờ lớn. Em vẫn muốn tự mình giải quyết cái ung nhọt này, em mới an tâm. Bà ngoại có biết chuyện này chưa? Đã biết rồi. Nhưng chuyện em ngất xỉu chưa nói với bà ngoại, sợ bà cụ lại lo lắng theo. Bà ngoại tuổi đã cao, không chịu được kích thích. Tuy rằng cậu đã làm rất nhiều chuyện sai trái, nhưng dù sao nó cũng là con trai ruột của bà ngoại. Cẩn Xuyên, anh có thể cùng em về một chuyến không? Đợi khi bệnh của em đỡ hơn, chúng ta sẽ lập tức trở về. Cảm ơn anh. Giữa chúng ta không cần như vậy. Bà ngoại, đừng đứng hết như vậy. Chúng ta ngồi xuống nói chuyện. Tiểu Hạ, cháu không bị thương chứ? Cháu không sao, khỏe mạnh lắm. Bà ngoại, cậu cháu ấy. Bà ngoại đã biết hết rồi. Hậu quả của Tô Nguyên là do chính nó gây ra. Không thể trách cháu. Bà ngoại rất vui mừng vì cháu có thể dùng lệnh bài bảo vệ tốt bản thân. Bà ngoại,
Sau này cháu nhất định sẽ ở bên cạnh bà, chăm sóc bà thật tốt. Đáng lẽ là cháu và Cẩn Xuyên phải luôn ở bên cạnh bà mới đúng. Hay là Cẩn Xuyên chê bà già cả rồi, không muốn cùng Tiểu Hạ ở bên bà. Bà ngoại, bà là người thân thiết nhất của Tiểu Hạ, cũng đối đãi với cháu như người thân. Sao cháu lại không muốn đêm ngày ở bên cạnh bà chứ? Cẩn Xuyên có thể nói như vậy, bà ngoại rất vui. Hai đứa đăng ký kết hôn cũng được một thời gian rồi, khi nào rảnh rỗi thì tổ chức đám cưới đi. Bà đó vẫn luôn chờ xem Tiểu Hạ của chúng ta mặc lên chiếc váy cưới lộng lẫy, là một cô dâu xinh đẹp đó. Bà ngoại, cháu và Phó Cẩn Xuyên không định tổ chức đám cưới. Sao lại có cặp vợ chồng mới cưới nào lại không tổ chức đám cưới chứ? Cái cảm giác nghi lễ cần có này vẫn là phải có, thiếu mất một công đoạn nào cũng không được. Bà ngoại, nếu Tiểu Hạ không muốn tổ chức, vậy thì chúng ta bỏ qua đi. Sao được chứ? Đám cưới này phải tổ chức. Chọn làm vào mùng 5 tháng sau đi. Tiêu Khâm, mai soạn cho tôi một bản thỏa thuận ly hôn. Phó Tổng, tại sao ngài không chịu nói ra chuyện 5 năm trước chứ? Chỉ cần ngài nói ra, Tô tiểu thư chắc chắn sẽ không rời bỏ ngài đâu. Ban đầu tôi định nói, nhưng giống như cậu nói đó, một khi Tiểu Hạ biết được, chắc chắn sẽ ở bên tôi. Vậy thì việc ở bên tôi rốt cuộc là vì yêu tôi, hay chỉ là vì chuyện kia mà thôi? Chuyện này tôi không muốn gây áp lực cho cô ấy. Mọi chuyện cứ tùy theo ý cô ấy đi. Nếu như cô ấy chỉ coi mối quan hệ của chúng ta là một cuộc giao dịch tình cờ gặp gỡ, vậy tôi có thể làm gì? Chỉ có thể buông tay. Phó Tổng, ngài làm vậy có đáng không? Tiểu thư Tô, được rồi, Tiêu Khâm, mai đưa bản thỏa thuận ly hôn đó lên bàn làm việc của tôi. Tôi muốn nghỉ ngơi, cậu đi trước đi. Vâng, Phó Tổng. Phó Cẩn Xuyên, đã đến lúc buông tay rồi. Tô gia, ngài vẫn ổn chứ? Cậu đến đây làm gì? Tô gia, Tô Hạ đã cho anh em giải tán hết rồi. Tình hình hiện tại e là sắp đổi trời rồi. Cái trời này chẳng phải đã sớm đổi rồi sao? Cái kinh đô này cũng sớm là của Tô Hạ rồi. Cậu đến cái nơi này là để cười nhạo tôi sao? Tiểu nhân không dám. Không có gì dám hay không dám. Với tôi không còn một xu quan hệ nào nữa. Cậu vẫn nên tìm con đường khác đi. Tô gia, vậy ngài hãy bảo trọng. Đợi một chút. Trương Tiểu Mạn bị Tô Hạ phát hiện rồi sao? Chưa. Trương Tiểu Mạn bị xích lại, bị nhốt ở phía tây trong nhà kho bỏ hoang. Cả người điên khùng, mỗi ngày đều nói năng lung tung. Một con chó điên. Cậu xích cô ta làm gì? Mau thả ra đi. Nhưng Trương Tiểu Mạn dù sao cũng đã điên rồi, đã sớm mất đi ý thức của người bình thường. Mạo muội thả cô ta ra ngoài, có phải là đợi cảnh sát điều tra ra cô ta, cậu thoát được can hệ không? Cậu muốn nuôi cô ta thì tùy cậu. Tô gia ngài yên tâm, theo lời ngài dặn, Trương Tiểu Mạn tôi sẽ lập tức thả. Tô gia, vậy ngài hãy tự chăm sóc bản thân. Tô Hạ, con chó điên này là món quà cuối cùng tôi tặng cô đấy.
Đại tiểu thư, sao vậy? Cảnh Ly, hồ sơ ký kết ngày mai bị bỏ quên ở phòng họp rồi, cô đi lấy đi. Sau đó mang đến công ty, đưa cho tôi là được. Vâng. Xin lỗi nhé. Trương Tiểu Mạn, sao cô lại ở đây? Chẳng phải cô đã bị tôi đuổi khỏi kinh đô rồi sao? Cô là ai? Cô quen tôi sao? Cô không nhớ tôi sao? Chuyện trước kia cô quên hết rồi sao? Tôi là Tô Hạ. Tô Hạ. Cô là Tô Hạ. Phó tổng, thỏa thuận ly hôn đã soạn xong. Ngài xem qua đi, thỏa thuận ly hôn. Tiêu Khâm, đưa cho tôi. Phó tổng, ngài thật sự đã quyết định kỹ rồi chứ? Tiêu Khâm, đừng bắt tôi phải nói lần thứ hai. Vâng. Tiểu Hạ. Phó tổng, ngài vội vàng đi đâu như vậy? Có chuyện gì xảy ra sao? Alo, Cảnh Ly, cô có biết Tiểu Hạ bây giờ đang ở đâu? Sáng hôm nay, tập đoàn Huy Thịnh có hoạt động. Đại tiểu thư dẫn tôi đi, tập đoàn Huy Thịnh tham gia hội nghị. Vậy cô ấy bây giờ không ở bên cạnh cô sao, đúng không? Không có ở đây. Cậu chủ tìm đại tiểu thư sao? Có việc gì gấp sao? Tôi gọi điện thoại cho cô ấy mãi mà không ai bắt máy. Tôi lo lắng cô ấy xảy ra chuyện. Lúc đó tôi và đại tiểu thư cùng nhau đi đến nhà xe. Đại tiểu thư bảo tôi đi hội trường lấy tài liệu, rồi trực tiếp về công ty. Vậy theo lý mà nói, đáng lẽ cô ấy phải đến công ty trước cô chứ. Nhưng bây giờ tôi đã đến công ty rồi. Gửi địa chỉ nhà xe cho tôi nhanh. Tôi muốn lấy mạng Tô Hạ, Trương Tiểu Mạn. Tôi muốn lấy mạng Tô Hạ, Trương Tiểu Mạn. Tôi muốn lấy mạng Tô Hạ. Tôi muốn lấy mạng Tô Hạ, Trương Tiểu Mạn. Cô đang làm gì vậy? Cô bỏ dao xuống, cô bình tĩnh một chút. Tôi muốn lấy mạng Tô Hạ. Tôi muốn lấy mạng Tô Hạ, Trương Tiểu Mạn. Trương Tiểu Mạn, bây giờ cô có thể nghe tôi nói không? Trương Tiểu Mạn. Tiểu Hạ. Em có bị gì không? Cô ta có làm em bị thương không? Để anh xem kỹ xem nào. Em có học một chút võ. Người bình thường không làm em bị thương được đâu. Em có biết em làm anh sợ khiếp. Em đừng bị thương nữa mà. Anh thật sự rất sợ. Được rồi, điện thoại chỉ để im lặng thôi, nên không thấy. Yên tâm đi, lần sau em nhất định chú ý. Em còn có lần sau nữa sao? Anh phải cân nhắc xem có nên theo sát em từng bước, không rời không đây. Cảnh Ly, xem ra có người muốn giành công việc của cô rồi. Đến lúc nào rồi mà còn có tâm trạng đùa nữa chứ? Đại tiểu thư. Cẩn Xuyên, cho em xem tay của anh. Không sao, anh thật sự không sao. Vậy anh cho em xem đi. Anh thật sự không sao, cho em xem tay của anh. Phó Cẩn Xuyên, băng bó qua loa là được rồi. Con dao đó rất cuồn, không đau đâu. Phó Cẩn Xuyên, anh cho em xem đi. Cậu chủ, trên tay anh có vết sẹo này. Phó Cẩn Xuyên,
Tay phải của anh, tại sao lại có vết sẹo này? Cảnh Ly, Trương Tiểu Mạn giao cho cô xử lý. Vâng. Đại tiểu thư, cậu chủ thế nào rồi? Bác sĩ nói vết thương hơi sâu, nên vẫn còn đang khâu bên trong. Chuyện của Trương Tiểu Mạn thế nào rồi? Đại tiểu thư yên tâm, đều đã xử lý thỏa đáng. Tại sao cô ta lại xuất hiện ở đây? Đã điều tra rõ nguyên nhân chưa? Lúc đó Trương Tiểu Mạn khi bị đuổi khỏi kinh đô, là Tô Nguyên chặn lại giữa đường. Sau đó Trương Tiểu Mạn liền luôn bị Tô Nguyên giam ở trong nhà kho bỏ hoang phía Tây, còn bị xích khóa lại. Hình như cũng là trong khoảng thời gian đó, người bắt đầu phát điên. Cái tên Tô Nguyên này thật là chuyện xấu làm không chừa thứ gì. Sau khi chuyện của Trương Tiểu Mạn kết thúc, Tô Nguyên còn quân cờ nào khác không? Đại tiểu thư yên tâm, chúng tôi đã toàn bộ điều tra xong. Sau này sẽ không còn tình huống tương tự xảy ra nữa. Đúng rồi, chuyện của Phó Cẩn Xuyên đừng để bà ngoại biết. Khoảng thời gian này bà ấy đã đủ lo lắng rồi. Dạ. Đại tiểu thư, vừa rồi tôi thấy trên tay của cậu chủ cũng có một vết sẹo. Cô nói có phải trùng hợp không? Tôi không biết. Tôi luôn cảm thấy phía sau vết sẹo đó có gì đó đặc biệt. Cô nói xem, anh ấy có phải chính là người đã cứu tôi 5 năm trước không? Nhưng chẳng phải chúng ta đã sớm điều tra rồi sao? Cậu chủ luôn ở nước ngoài, không có về nước, mãi đến năm nay mới trở về. Vậy nên tất cả chuyện này cũng chỉ có anh ấy biết. Bác sĩ, xin hỏi vết thương đã xử lý xong chưa? Vâng. Tô tiểu thư yên tâm, nghỉ ngơi cho kỹ, chú ý vết thương, đừng để dính nước là được. Cảnh Ly, cô chờ tôi ở ngoài cửa, tôi vào xem anh ấy thế nào. Dạ. Em đến rồi. Có gì muốn hỏi em cứ hỏi đi. Phó Cẩn Xuyên, anh luôn sống ở nước ngoài, nhưng 5 năm trước anh có phải đã về nước rồi không? Phải. Hôm đó anh có phải đã đi ngoại ô không? Còn cứu một cô gái đi bộ đường dài? Phải. Vết sẹo này cũng là ngày đó để lại, đúng không? Đúng. Vậy ra anh đã sớm biết rồi, cô gái đó là em, có phải không? Phó Cẩn Xuyên, nói đi. Phải. Vậy tại sao anh luôn không nói cho em biết? Nhiều năm như vậy, em luôn để Cảnh Ly điều tra tin tức của anh, nhưng lại không có chút gì. Năm đó anh 22 tuổi, địa vị ở Phó gia không được vững chắc cho lắm. Sở dĩ anh ở nước ngoài cũng là do những người Phó gia đó đưa anh ra nước ngoài. Hôm đó về nước là để tham gia tang lễ của mẹ anh. Vì là lén lút trở về nên anh phải giấu giếm hành tung của mình. Nếu không người Phó gia sẽ không tha cho anh. Vậy thì tại sao anh lại ra vùng ngoại ô, còn thấy được lệnh bài thân phận của em nữa, để kết thúc cuộc đời mình? Vậy nên ngày hôm đó anh là muốn kết thúc cuộc đời mình. Rất mất mặt đúng không? Một người đàn ông to lớn mà lại chọn cách buông xuôi. Hôm đó anh ở trên mặt đất, thấy được một cái lệnh bài hình dạng đặc biệt. Ông cố của anh từng cho anh xem nó rồi, nên anh biết đó là tượng trưng cho thân phận bá chủ kinh đô. Nhưng lúc đó anh cũng không nghĩ em và bá chủ kinh đô là cùng một người. Tại sao những điều này anh chưa bao giờ chịu nói cho em biết? Bởi vì em mới khiến cho anh từ bỏ ý định buông xuôi tất cả. Chỉ có bản thân trở nên mạnh mẽ mới có thể phản kích thật mạnh mẽ. Anh biết em ở trong nước, liền lập tức trở về. Phó Cẩn Xuyên,
Vậy em đến văn phòng của anh, nói muốn kết hôn với anh. Tiểu Hạ, hôm đó đối với em có lẽ chỉ là một cuộc giao dịch có thể kết thúc bất cứ lúc nào, nhưng đối với anh lại là một lần ván cược không dám đánh lần thứ hai. Anh cũng không biết bản thân có thể thắng hay không. Phó Cẩn Xuyên, đến bây giờ anh mới chịu nói cho em biết tất cả những điều này. Anh đã từng nghĩ muốn nói, nhưng anh do dự rồi. Lo lắng nếu như em đồng ý ở bên cạnh anh là vì cảm kích, chứ không phải là thật lòng của em. Có phải sẽ không công bằng với em không? Em Tô Hạ chẳng lẽ lại là một người không có đầu óc như vậy sao? Không phải. Em luôn luôn thông minh. Khi em mở mắt ra, Triệu Thành ở ngay bên cạnh em. Em cho rằng anh ta là người cứu em. Phó Cẩn Xuyên, em đã từng kết hôn một lần rồi, nên em biết anh đang lo lắng điều gì. Rất đau đúng không? Không đau, Phó Cẩn Xuyên. Nếu như em nói em muốn mãi mãi ở bên cạnh anh là bởi vì em yêu anh có tin không? Tiểu Hạ, những điều em nói đều là thật sao? Nếu như có nửa câu nói dối, tùy anh xử trí. Tiểu Hạ, anh cảm thấy bây giờ anh là người hạnh phúc nhất trên thế giới này. Đồ ngốc.